Tôi đứng giữa lễ đường rực rỡ ánh sáng, trong chiếc váy cưới đuôi cá đính pha lê nặng nề và hoa tươi thơm ngát từ đầu đến chân, bàn tay siết chặt bó hoa trắng, cố gắng kiểm soát đôi chân đang run lên vì hồi hộp, vì lo lắng, hay vì một nỗi bất an mơ hồ nào đó đang trỗi dậy từ đáy tim. Tiếng nhạc vang lên du dương trong tiếng xì xào bàn tán của khách mời ngồi kín hai dãy ghế, đèn flash nhấp nháy không ngừng. Cha tôi ngồi ở hàng ghế đầu, gương mặt lạnh như băng, mẹ kế tôi ngồi bên cạnh, ánh mắt hả hê không thèm che giấu, còn tôi vẫn mỉm cười, vẫn chờ đợi chú rể của mình. Trịnh Hạo Nam, người đàn ông mà tôi đã yêu suốt 4 năm qua, và tưởng rằng chúng tôi sẽ cùng nhau bước đến hôn nhân, xây dựng một mái nhà đầy mộng tưởng. Nhưng không, mọi ảo mộng vỡ tan trong tích tắc khi cánh cửa lễ đường mở toang lần nữa. Nhưng không phải là hình bóng cao lớn tôi vẫn luôn mong chờ, mà là một người phụ nữ xinh đẹp kiêu ngạo tay trong tay với anh ta. Cô ta cười rực rỡ như nữ chính trong bộ phim tình cảm, còn Hạo Nam đứng đó, ngay giữa lễ đường, hất tung nỗi chờ mong của tôi như đạp vỡ giấc mộng thuần khiết. Anh ta không đến để kết hôn, mà đến để tuyên bố trước hàng trăm khách mời và truyền thông rằng, tôi xin lỗi, tôi không thể cưới cô ấy được. Người tôi muốn lấy là Thẩm Kỳ, người phụ nữ đứng bên cạnh tôi đây. Cả khán phòng như chết lặng trong khoảnh khắc, những tiếng xì xào phút chốc biến thành cơn sóng ngầm. Phóng viên vội vã giơ máy ảnh lên, tia sáng chớp lóe không ngừng. Tôi đứng như hóa đá giữa trung tâm của vụ nổ truyền thông, những lời đồn đoán, sự sỉ nhục lặng lẽ bao vây lấy tôi. Cha tôi không phản ứng, mẹ kế tôi thì ra vẻ bất ngờ, nhưng trong ánh mắt bà ta rực lên niềm vui chiến thắng. Còn tôi, chẳng nói gì, chỉ nhẹ nhàng cúi đầu nhặt bó hoa cưới rơi xuống nền đất, mỉm cười dịu dàng, rồi quay lưng bước đi giữa tiếng ồn ào, giữa những ánh nhìn thương hại lẫn thích thú của đám đông. Không ai biết được trong lòng tôi lúc đó không hề tan vỡ như họ nghĩ, bởi tôi đã chuẩn bị cho khoảnh khắc này từ rất lâu rồi. Chỉ là tôi không ngờ anh ta lại dám làm chuyện này một cách trắng trợn như thế, không kiêng dè, không che đậy, như thể muốn dẫm nát lòng tự trọng cuối cùng của tôi. Nhưng không sao, bởi chỉ 3 tiếng sau thôi, hắn sẽ biết được mình đã bỏ rơi ai, đã đánh mất thứ gì, và cả đời này hắn sẽ không bao giờ ngóc đầu lên nổi nữa. Tôi bước ra khỏi lễ đường trong im lặng, không ai dám cản tôi, không một người thân nào lên tiếng gọi tôi lại. Chỉ có cô trợ lý trung thành đứng chờ bên ngoài, mặt tái xanh như xác giấy. Cô ta lắp bắp, tiểu thư, hay là để tôi đưa cô về? Tôi lắc đầu, ánh mắt lạnh băng nhìn về phía chân trời. Không, đưa tôi đến trụ sở chính. Cô ta giật mình, cô muốn về trụ sở. Bây giờ ạ? Tôi không trả lời, chỉ bước thẳng về phía chiếc Maybach đang đợi sẵn. Giọng tôi lạnh lùng, không còn thời gian nữa. Thông báo cho hội đồng cổ đông, tôi muốn họp gấp trong vòng 1 tiếng. Cô trợ lý vội vàng làm theo, hoàn toàn không hiểu chuyện gì đang xảy ra, cũng như đám người ở lễ đường kia. Không ai biết rằng tôi không phải chỉ là cô tiểu thư bị bỏ rơi, mà là người thừa kế duy nhất của tập đoàn tài chính Lục Thị, đế chế kinh tế ngầm nắm trong tay hàng chục công ty vệ tinh, nắm quyền điều phối các dòng vốn của hơn 10 ngân hàng lớn nhỏ trên toàn quốc. Và từ hôm nay, kể từ khi tôi ký vào bản chuyển giao di sản mà ông ngoại để lại, tôi chính thức là cổ đông lớn nhất, chủ tịch điều hành, người nắm quyền sinh sát với Trịnh Thị, tập đoàn mà Hạo Nam luôn ao ước ký được hợp đồng hợp tác, nhưng chưa từng có cơ hội tiếp cận vì điều kiện quá ngặt nghèo. Tại phòng họp tầng 88 của trụ sở Lục Thị, tôi xuất hiện với bộ váy cưới chưa kịp thay, bó hoa cưới vứt vào sọt rác. Tôi ngồi xuống ghế chủ tọa trong ánh mắt ngỡ ngàng và nghi hoặc của tất cả những người có mặt. Trợ lý của tôi dán lên màn hình tấm văn kiện được niêm phong đỏ, giấy ủy quyền của Hội đồng Di sản thuộc Lục Chính Viễn, cố chủ tịch tập đoàn, chính là ông ngoại tôi. Tôi chậm rãi nói, tôi là Lục Tịch, người thừa kế hợp pháp của toàn bộ cổ phần chi phối Lục Thị. Kể từ hôm nay, toàn bộ quyền hành sẽ do tôi quyết định. Những ánh mắt bàn tán, những cú điện thoại lập tức được bấm máy, trong đó có một người vừa ra khỏi lễ đường, nhận được tin nhắn từ cấp dưới, 2 từ Lục Tịch khiến hắn ngây người, ngón tay run rẩy cầm điện thoại, ánh mắt đầy hoảng loạn, hắn gào lên, Lục Tịch nào? Có phải là người bên kia vừa dứt câu thiên kim duy nhất của Lục Chính Viễn,
thì Hạo Nam đã đập tan ly rượu trong tay, cả người như muốn ngã quỵ. Hắn không thể tin nổi người con gái mà hắn vừa vứt bỏ trước hàng trăm người, làm nhục giữa lễ cưới lại là người mà cả gia tộc hắn đang tìm mọi cách tiếp cận, nữ chủ tịch trẻ tuổi. Người duy nhất có thể cứu tập đoàn Trịnh Thị đang ngấp nghé bờ vực phá sản sau cuộc chiến thâu tóm khốc liệt với các đối thủ nước ngoài. Tôi đứng trong phòng họp, nhìn bản hợp đồng từng khiến Trịnh Thị sục sôi thèm muốn nay đang được ký dưới tay tôi bằng nét mực lạnh lùng. Tôi ra lệnh ngắn gọn, hủy toàn bộ đàm phán với Trịnh Thị, lập tức phong tỏa dòng vốn đầu tư rót vào hệ thống ngân hàng con của họ, tiến hành rút vốn và chuyển hướng sang Chu Thị. Cô trợ lý gật đầu, mồ hôi lạnh dịn trên trán. Tôi quay người, ánh mắt lạnh như băng, lướt qua màn hình máy tính đang hiện hình ảnh lễ cưới vừa nãy bị cắt ngang bởi tin tức chấn động. Thiên kim tài Việt Lục Tịch chính thức tiếp quản Lục Thị, trở thành người phụ nữ quyền lực nhất ngành tài chính khu vực châu Á. Tôi khẽ cong môi, nhỏ giọng thì thầm như đang nhắn gửi đến một kẻ nào đó. 3 tiếng, quá dài để anh nhận ra sự ngu xuẩn của mình đấy. Trịnh Hạo Nam. Điện thoại rơi khỏi tay Trịnh Hạo Nam và xuống sàn lát đá hoa cương, phát ra âm thanh chói tai. Hắn đứng chôn chân giữa sảnh khách sạn nơi tiệc cưới chưa kịp dọn dẹp. Mọi người vẫn chưa rời đi, những khách mời vẫn còn tò mò bàn tán, máy quay vẫn còn đang ghi hình. Nhưng hắn như bị rút hết máu khỏi người, đầu óc trống rỗng đến mức không nghe thấy gì nữa ngoài một cái tên, Lục Tịch. Hắn lẩm bẩm như người mất hồn. Ánh mắt run rẩy nhìn về màn hình điện thoại nơi hình ảnh của cô, người con gái hắn vừa lạnh lùng từ hôn, đang xuất hiện đầy quyền lực trên trang bìa của tờ báo tài chính số 1 quốc gia. Tiêu đề như một cú tát vào mặt hắn, Lục Tịch chính thức tiếp nhận chức vụ chủ tịch Lục Thị, người phụ nữ kế thừa đế chế tài chính bí ẩn nắm giữ 38% vốn hóa thị trường tài chính ngân hàng quốc nội. Người bên cạnh hắn là Thẩm Kỳ, cũng phát hiện ra biểu hiện khác thường của hắn. Cô ta chau mày, giật điện thoại từ tay hắn xem lướt qua, rồi lập tức tái mặt. Lục Tịch, cô ta là thiên kim của Lục gia sao? Trịnh Hạo Nam không trả lời, chỉ chậm rãi quay đầu lại nhìn lên sân khấu, nơi hắn từng dõng dạc tuyên bố từ hôn. Trong khoảnh khắc ấy, hắn chỉ mong thời gian quay ngược lại 3 tiếng. Chỉ cần 3 tiếng, hắn sẽ không ngu ngốc buông tay một người phụ nữ có giá trị không chỉ bằng cả Trịnh gia, mà còn hơn thế nữa. Nhưng tất cả đã quá muộn, bởi người con gái đó giờ đây không còn là một cô dâu đáng thương bị sỉ nhục, mà là người phụ nữ ngồi trên đỉnh cao quyền lực. Chỉ cần một câu nói là đủ khiến cả sự nghiệp của hắn lụi tàn. Chỉ sau 6 giờ kể từ lúc công bố quyền thừa kế, hàng loạt hợp đồng hợp tác của Trịnh Thị bị đình chỉ, các đối tác đột ngột hủy cuộc hẹn, ngân hàng từ chối giải ngân khoản vay chiến lược, thị trường chứng khoán phản ứng dữ dội, cổ phiếu Trịnh Thị giảm sàn 3 phiên liên tiếp, đám phóng viên bám trụ trước trụ sở công ty không rời, khủng hoảng bùng phát như đợt sóng thần nhấn chìm toàn bộ công sức hơn 10 năm xây dựng của hắn. Cuộc họp cổ đông khẩn cấp được mở ra, Trịnh Hạo Nam xuất hiện với bộ vest nhăn nhúm, gương mặt hốc hác vì thức trắng đêm. Hắn ngồi trong phòng họp đầy người mà cảm giác cô độc lạnh lẽo như bị nhấn chìm trong băng tuyết, giọng vị cổ đông lớn tuổi đanh thép. Tôi hỏi anh, tại sao đột nhiên Lục Thị cắt đứt hợp tác? Làm ăn kiểu gì để mất lòng nhà họ Lục đến mức này? Hạo Nam siết chặt tay, tôi không biết. Một người khác đập bàn, không biết. Cô gái đó là ai? Có tin đồn là cô dâu bị hủy hôn trong lễ cưới của anh. Anh dám phủ nhận không? Hạo Nam im lặng, từng ánh mắt đổ dồn về phía hắn như đang lột ra từng lớp. Hắn không trả lời được, bởi mọi lời giải thích đều vô nghĩa, sự thật quá rõ ràng. Chính hắn là kẻ đã đá văng vàng ròng trong tay để chạy theo một viên đá mạ kim. Giờ thì viên đá ấy đang vỡ vụn trước mắt, còn vàng đã rơi vào tay người khác, không thể nhặt lại nữa rồi. Cùng lúc đó, ở tầng cao nhất của Lục Thị, Lục Tịch đứng trước cửa kính sát trần, tay cầm ly rượu vang đỏ ánh lên màu máu. Cô mặc một bộ siêu trắng, mái tóc búi cao, ánh mắt lạnh băng nhìn xuống thành phố đang dậy sóng. Cô trợ lý bước vào, đặt báo cáo lên bàn. Tiểu thư, Trịnh Thị đã rút lui khỏi 3 dự án đầu tư chiến lược. Ngân hàng Á Châu cũng vừa phát văn bản ngừng giải ngân. Chỉ còn 2 ngày nữa là họ vỡ nợ thanh khoản.
Lục Tịch khẽ gật đầu, ánh mắt không gợn sóng. Cô hỏi, còn hắn đang tìm cách hẹn gặp cô, đã gửi hoa và thư tay đến 3 lần, hôm nay còn gọi điện đến 17 cuộc, xóa hết, không hồi âm, và chuyển tiếp thư tay của hắn cho truyền thông. Cô trợ lý ngẩng đầu ngạc nhiên, cô muốn công khai. Lục Tịch cong môi cười nhạt, muốn người ta phải trả giá thì cần để cả thiên hạ biết hắn đã đánh mất cái gì. Cô bước tới bàn, lấy ra chiếc hộp nhung đỏ, mở ra là chiếc nhẫn cưới lấp lánh từng được thiết kế riêng theo đơn đặt hàng của Trịnh Hạo Nam. Cô cười mỉa, chiếc nhẫn này từng là mơ ước của tôi, giờ thì chỉ là một món đồ cũ bốc mùi phản bội. Cô cầm lấy nó, bước ra ban công và thả rơi xuống tầng 88. Chiếc nhẫn xoay tròn giữa không trung rồi biến mất, như tình yêu mà cô từng dành cho hắn, không còn vết tích. Chiều hôm đó, các trang mạng bùng nổ với bài đăng tổng tài Trịnh Thị gửi thư tay cầu xin hàn gắn với thiên kim Lục gia, bị từ chối phũ phàng và phát tán công khai. Hình ảnh bức thư tay của Trịnh Hạo Nam với những dòng chữ run rẩy, Tịch à, anh xin lỗi, cho anh một cơ hội giải thích, trở thành trò cười cho cả giới thượng lưu. Các bình luận cười nhạo, chế giễu, phân tích từng câu từng chữ như lột trần sự yếu đuối và hối hận muộn màng của hắn. Còn Lục Tịch, cô không phản hồi bất kỳ điều gì, chỉ xuất hiện vào buổi tối hôm đó trên thảm đỏ, lễ khai mạc quỹ đầu tư toàn cầu dưới vai trò chủ tịch danh dự trẻ nhất lịch sử. Trong bộ váy đen xẻ cao, ôm sát, khoe đường cong hoàn hảo, ánh mắt kiêu hãnh và lạnh lùng, cánh phóng viên chen lấn chụp ảnh. Các nhà tài phiệt quốc tế vây quanh như ong bướm, nhưng cô không cười, chỉ lạnh nhạt mỉm môi, như thể toàn thế giới này chẳng có ai đủ tư cách chạm vào tim cô nữa. Hạo Nam ngồi một mình trong căn hộ penthouse cao cấp, nhìn màn hình điện thoại lần thứ 100, ảnh Lục Tịch trong bộ váy đen ấy khiến tim hắn như bị ai siết chặt. Hắn nhớ từng ánh mắt cô nhìn hắn trong lễ cưới, nhớ sự dịu dàng mà cô từng trao, nhớ cả cái cách cô bước đi kiêu hãnh khi bị từ hôn trước hàng trăm người. Hắn đã từng có tất cả, tình yêu, niềm tin, cơ hội đổi đời, và đã tự tay vứt bỏ chúng. Giờ đây, hắn chỉ còn lại sự tiếc nuối dày vò và một đế chế sắp sụp đổ dưới chính tay người phụ nữ hắn từng phụ bạc. Ở Lục Thị, Lục Tịch nhận được lời mời hợp tác từ Chu Thị, đối thủ lâu năm của Trịnh Thị. Cô lật mở hồ sơ dự án, ánh mắt lóe lên vẻ thích thú, bắt đầu trò chơi thôi. Hạo Nam, anh nghĩ tôi chỉ định hủy hoại sự nghiệp của anh thôi sao? Không đâu, tôi còn muốn lấy lại trái tim anh, chỉ để dẫm nát nó lần nữa, như anh từng làm với tôi giữa lễ đường. Cơn mưa đầu hạ trút xuống thành phố như trút cả bầu trời xám xịt lên mặt đất. Trịnh Hạo Nam ngồi lặng trong xe giữa dòng kẹt xe đông nghịt, mắt đỏ ngầu vì mất ngủ. Tay cầm tờ lịch công tác bị gạch chéo kín đặc bởi những cuộc gặp bị hủy đột ngột. Giám đốc điều hành gọi điện thông báo 3 chi nhánh phía Nam sắp không cầm cự nổi vì thiếu vốn. Các nhà cung cấp cũng lần lượt rút lui. Hắn như con thú bị thương bị bao vây tứ phía, chỉ biết siết chặt vô lăng như cố níu lấy chút kiểm soát cuối cùng. Trong đầu hắn vang lên từng lời chế giễu, từng câu mỉa mai từ giới tài chính, từng dòng bình luận mổ xẻ bức thư xin lỗi hắn gửi cho Lục Tịch. Hắn chưa từng cảm thấy nhục nhã như thế này trong đời. Hắn từng nghĩ mình là kẻ nắm thế cờ, là tổng tài trẻ tuổi đầy triển vọng, là đích đến của mọi giấc mộng nữ giới. Nhưng chỉ sau một đêm, tất cả sụp đổ như một giấc mơ vỡ vụn. Hắn chợt nhớ đến câu nói của Lục Tịch khi xưa, nếu một ngày em trở nên mạnh mẽ hơn anh có sợ không? Khi đó hắn cười nhạo, em à, em chỉ là con búp bê ngoan ngoãn trong lồng kính do tôi đặt vào, thì lấy gì mà mạnh mẽ? Và bây giờ, chính con búp bê ấy đã đập vỡ lồng kính, đâm xuyên tim hắn bằng chính sự lạnh lùng và tàn nhẫn hắn từng gieo trồng. Cùng thời điểm đó, tại phòng họp cao cấp của tập đoàn Lục Thị, ánh đèn vàng ấm áp phản chiếu gương mặt sắc sảo của Lục Tịch khi cô lật dở từng trang hồ sơ đối tác. Bên cạnh cô là một người đàn ông mặc âu phục chỉnh tề, dáng cao, mắt sắc lạnh, ngón tay thon dài gõ nhẹ mặt bàn. Thẩm Mặc Viên, CEO tập đoàn đầu tư quốc tế MK, cũng là một trong những người đàn ông quyền lực nhất châu Á. Đặc biệt hơn, anh chính là hôn phu được Lục lão gia sắp đặt cho cô từ 3 năm trước. Nhưng khi ấy, cô từ chối không một lời giải thích. Hôm nay,
anh lại ngồi đây, với một hồ sơ hợp tác giữa MK và Lục Thị. Ánh mắt anh dừng lại trên gương mặt Lục Tịch thật lâu, rồi khẽ nói, lần trước em nói chưa sẵn sàng kết hôn, vậy còn bây giờ? Cô ngẩng đầu, giọng trầm tĩnh, bây giờ tôi chưa có ý định yêu đương, nhưng sẵn sàng hợp tác đầu tư. Anh cười nhạt, ánh mắt sắc như lưỡi dao, tốt, vậy thì hợp tác đi, tôi cũng không có ý định yêu em, chỉ muốn giúp em trả lại tất cả những gì em từng mất, kèm thêm cả món quà lãi suất nặng gấp 10. Cả phòng họp im lặng trong vài giây, không ai dám chen vào giữa hai người họ, bởi ai cũng biết, nếu Lục Tịch là người cầm cờ lật đổ Trịnh Hạo Nam, thì Thẩm Mặc Viên chính là pháo binh hạng nặng, chỉ cần cô ra hiệu, anh sẽ khiến đối phương mất sạch đường rút lui. Sau buổi ký kết, Lục Tịch bước ra hành lang, chưa kịp nói gì thì đã bị anh kéo lại, tựa nhẹ người vào vách kính. Anh nhìn cô chăm chú, giọng trầm thấp, Tịch, em biết không? 3 năm trước em từ chối tôi không giận, nhưng tôi muốn hiểu, vì sao em lại chọn Trịnh Hạo Nam? Cô không né tránh ánh mắt anh, chỉ đáp bằng một nụ cười tự giễu, bởi lúc ấy tôi vẫn còn tin vào trái tim. Anh gật đầu, ngón tay khẽ vuốt lọn tóc cô, vậy bây giờ em tin gì? Tôi tin vào sức mạnh, tin vào việc không ai có quyền khiến tôi rơi nước mắt trừ khi tôi cho phép. Anh không cười nữa, ánh mắt trầm hẳn xuống, tốt lắm. Vì chỉ có như vậy, em mới đủ mạnh để khiến hắn quỳ dưới chân. Cô xoay người rời đi, từng bước vững chãi và cao ngạo, như một nữ hoàng tái sinh từ vết thương cũ. Phía sau lưng, Thẩm Mặc Viên vẫn đứng nhìn theo, đáy mắt thoáng qua tia dịu dàng hiếm thấy. Nhưng nếu em muốn thử tin vào trái tim lần nữa, tôi vẫn ở đây. Trở lại Trịnh Hạo Nam, sau nhiều ngày bị từ chối gặp mặt, cuối cùng hắn cũng mò đến tận trụ sở Lục Thị, với hy vọng được nhìn thấy cô một lần, nhưng bị chặn ngay từ tầng lễ tân. Hắn đứng đó, giữa bao ánh nhìn dòm ngó và chế nhạo, mà vẫn cố chấp chờ đợi. Đến khi trời tối hẳn, cô bước ra từ thang máy VIP, bước chân ngưng lại trong giây lát khi thấy hắn, nhưng rồi vẫn lạnh lùng bước ngang qua như người xa lạ. Hắn hoảng hốt chạy theo, Tịch, xin em, chỉ 1 phút thôi, nghe anh nói. Cô quay đầu lại, ánh mắt không còn chút ấm áp, chỉ có sự dửng dưng đến tàn nhẫn. Anh đã từng đứng trước hàng trăm người chọn sỉ nhục tôi, còn bây giờ lại muốn nói lời xin lỗi riêng tư à? Anh sai rồi, thật sự sai rồi. Em muốn gì anh cũng làm, chỉ xin em đừng ghét anh nữa. Cô cười nhạt, nụ cười đó đẹp đến nghẹt thở, nhưng lạnh đến buốt xương. Hạo Nam, tôi không ghét anh. Tôi chỉ thấy tiếc cho anh thôi, tiếc vì anh đã để lỡ người duy nhất dám yêu anh vô điều kiện. Và tiếc vì giờ anh chẳng còn đủ tư cách để khiến tôi ghét nữa rồi. Nói rồi, cô xoay người bước vào xe, để hắn lại giữa màn đêm mưa lạnh. Ánh đèn phố dọi xuống bóng lưng, hắn đổ dài như một kẻ thua cuộc tuyệt vọng. Tối hôm đó, mạng xã hội lại một phen dậy sóng khi hình ảnh Lục Tịch và Thẩm Mặc Viên cùng nhau xuất hiện trong tiệc từ thiện. Ánh mắt anh luôn hướng về cô, còn cô thì bình thản nâng ly. Nhưng dân tình đã phát hiện ánh nhìn ấy chẳng đơn thuần là công việc. Hashtag thăng CAPDOHNL, thăng lập tức leo top thịnh hành. Các bài viết đào lại chuyện tình cũ của cô với Trịnh Hạo Nam bị đem ra làm trò cười. Người ta nói, từng bị từ hôn giữa lễ đường, giờ là nữ chủ tịch khiến kẻ phản bội quỳ gối xin tha, hay phụ nữ như Lục Tịch, càng bị phản bội càng trở nên đắt giá. Nhưng với Lục Tịch, cô không quan tâm thiên hạ nói gì, cô chỉ biết một điều, cô chưa từng thực sự thua, cô chỉ đang chờ đúng thời điểm để giành lại tất cả, kể cả tự trọng, danh dự và trái tim từng bị giày xéo. Ở một nơi khác, một phóng viên điều tra tài chính đang nhận chỉ thị đặc biệt từ một nguồn nặc danh, hãy điều tra tất cả các giao dịch ngầm của Trịnh Thị trong 3 năm qua, đặc biệt là dự án khu phức hợp phía Tây, có dấu hiệu rửa tiền và kê khống vốn. Tay phóng viên không biết ai là người đứng sau, nhưng không ai dám cãi lại, bởi mọi đầu mối đều dẫn đến một cái tên, Thẩm Mặc Viên. Và nếu thật sự có bằng chứng, thì Trịnh Hạo Nam sẽ không chỉ mất công ty, mà còn có nguy cơ đối diện với vòng lao lý. Mọi thứ chỉ mới bắt đầu. Tin đồn Trịnh Hạo Nam sắp phá sản lan nhanh như lửa cháy rừng. Những lời đồn ban đầu chỉ là những câu xì xào hành lang, dần dần trở thành những bài báo phân tích tài chính với dẫn chứng rõ ràng.
rồi cuối cùng được xác thực bởi thông báo chính thức từ các ngân hàng lớn. Tập đoàn Trịnh Thị không còn đủ tín dụng để tiếp tục vay vốn. Các khoản vay trước đó bị đưa vào danh sách kiểm tra rủi ro. Cổ phiếu của công ty sụt giảm chóng mặt chỉ trong 3 ngày. Văn phòng tổng giám đốc bị bao vây bởi các cổ đông giận dữ và phóng viên truyền thông trực chiến. Trịnh Hạo Nam rút mình trong phòng làm việc, quầng mắt thâm xì, cà vạt lỏng lẻo, ánh mắt mờ đục như một con thú bị dồn đến chân tường. Điện thoại thì không ngừng rung lên với những tin nhắn đòi tiền, thư kiện, thậm chí cả ảnh giường chiếu của hắn với một nữ nghệ sĩ đang nổi cũng bị rò rỉ. Người ta không còn gọi hắn là tổng tài trẻ tài ba nữa, mà là kẻ phản bội bị đá bởi thiên kim nhà họ Lục. Hắn cười điên dại, ném điện thoại vỡ tan trên sàn rồi gào lên, tất cả là lỗi của mày, Lục Tịch, tao sẽ không để mày yên đâu. Nhưng hắn không biết rằng đây mới chỉ là hồi mở màn cho cơn ác mộng kéo dài. Lục Tịch lúc này đang ngồi trong phòng điều hành tầng cao nhất, khách sạn Grandview, phía sau lưng là tấm kính trong suốt nhìn ra toàn cảnh thành phố. Trước mặt là hàng loạt bản hợp đồng chuyển nhượng cổ phần từ các công ty từng là đối tác thân thiết của Trịnh Thị. Những công ty ấy giờ đều sẵn sàng ký hợp đồng tái cấu trúc dưới danh nghĩa của Lục Thị. Bởi một lý do đơn giản, Thẩm Mặc Viên đứng sau đảm bảo lợi nhuận, còn Lục Tịch là người trực tiếp kiểm soát chiến lược. Cô ngẩng đầu nhìn màn hình lớn đang phát tin tức về việc Trịnh Thị bị cấm giao dịch, ánh mắt sắc như dao. Anh ta còn gì để mất? Thẩm Mặc Viên cười nhẹ, tay đặt lên vai cô, còn nhiều lắm, chẳng hạn như bí mật về dự án rừng sáng 3 năm trước. Cô hơi nhướng mày, ý anh là vụ tai nạn khiến ba tôi rút khỏi ngành bất động sản. Anh gật đầu, đưa cho cô một tập hồ sơ đỏ. Anh có bằng chứng Trịnh Hạo Nam đã câu kết với phó chủ tịch tỉnh khi đó, lợi dụng việc thi công chậm để chiếm đất công và kê khống gói thầu. Tai nạn chết người trong quá trình xây dựng không phải tai nạn, mà là sự cố được tạo ra để bịt miệng người tố cáo. Cô nắm chặt tập hồ sơ, tim nhói lên một nhịp. Trong ký ức cô hiện lại bóng lưng gầy gò của cha, người đã gánh thay cô toàn bộ dư luận, rút khỏi thương trường, chỉ vì một cú tai nạn không thể nói rõ ràng. Ánh mắt cô lạnh băng, nếu anh nói đúng, thì hắn không chỉ là kẻ bội bạc, mà là tội phạm. Thẩm Mặc Viên nhìn cô sâu sắc, em định xử lý thế nào? Cô khẽ cười, bắt đầu từ pháp lý, nhưng không công khai. Tôi muốn hắn nếm trải cảm giác mất kiểm soát từng chút một, như tôi từng chịu đựng. Buổi tối hôm đó, Trịnh Hạo Nam được một luật sư riêng cảnh báo rằng mình đang bị điều tra ngầm về hành vi trốn thuế và rửa tiền liên quan đến dự án rừng sáng. Hắn vội vàng gọi điện cầu cứu một vài mối quan hệ cũ, nhưng tất cả đều lảng tránh hoặc thẳng thừng cúp máy. Người thì đòi hắn trả nợ, người thì nhắc lại những khoản quà biếu chưa thanh toán. Hắn nhận ra bức tường quan hệ từng bảo vệ hắn, giờ đã rạn nứt, từng viên gạch đang bị gỡ ra bởi một bàn tay vô hình, nhưng có sức mạnh đáng sợ. Hắn nghiến răng gào lên, là cô ta, là Lục Tịch, không ai dám động vào tao trừ khi có cô ta đứng sau. Nhưng điều hắn không biết là, chính người thân cận nhất của hắn, trợ lý riêng tên Hân, đã bị mua chuộc từ 6 tháng trước. Những dữ liệu kế toán nội bộ, email mật và thậm chí cả ghi âm cuộc họp đều đã được âm thầm chuyển cho bên thứ ba. Một đòn âm thầm, nhưng chí mạng. Trong lúc đó, truyền thông bất ngờ lan truyền một bài viết dài có tiêu đề Vị hôn thê bị hủy hôn, câu chuyện lột xác của thiên kim Lục Tịch. Trong đó kể rõ hành trình từ một cô gái bị từ hôn đến ngày cô trở thành người đứng đầu Liên minh đầu tư Đông Nam Á. Bài viết này không nhắc đến Trịnh Hạo Nam, nhưng ai cũng hiểu đối tượng là ai. Hiệu ứng cộng đồng lan rộng, đặc biệt khi các hình ảnh của cô trong sự kiện quốc tế được truyền thông nước ngoài ca ngợi là biểu tượng nữ quyền châu Á, càng khiến dư luận trong nước nổ tung. Ai cũng đổ xô ca tụng cô, truyền thông gọi cô là nữ hoàng vực dậy hậu hủy hôn, còn các thương hiệu thì tranh nhau mời cô làm đại diện hình ảnh. Còn với cô, đây không phải là vinh quang, mà là một phần của kế hoạch, bởi sự nổi tiếng ấy khiến cái tên Trịnh Hạo Nam trở nên nhỏ bé và mờ nhạt hơn bao giờ hết. Một ngày cuối tuần, Lục Tịch nhận được tin nhắn từ một người lạ, nếu cô muốn biết vì sao ba cô bị hại, hãy đến nhà kho số 17, cảng Nam Bình, lúc 23 giờ tối nay.
Cô không để lộ cảm xúc, nhưng lặng lẽ chuẩn bị sẵn một thiết bị ghi âm và dẫn theo một vệ sĩ ngầm. Khi đến nơi, cô phát hiện đó là một người đàn ông trung niên đã từng làm kế toán trưởng cho dự án rừng sáng. Ông run rẩy nói, tôi từng định tố cáo, nhưng sợ cho tính mạng gia đình. Nhưng giờ tôi ung thư rồi, chẳng còn gì để sợ. Tất cả ở đây. Ông đưa cho cô một chiếc USB, trong đó chứa đoạn ghi âm cuộc đối thoại giữa Trịnh Hạo Nam và một quan chức tỉnh. Chỉ cần bịt miệng gã giám sát kia, dự án vẫn triển khai được. Giả tai nạn thôi, cho xe đổ xi măng rơi đúng lúc là xong. Giọng Trịnh Hạo Nam lạnh tanh như máy móc. Khi nghe xong, tay cô run lên, trái tim như bị đâm thủng thêm một lần nữa. Nhưng ánh mắt cô không còn u uất mà là giận dữ, thứ giận dữ sâu sắc đến tận cùng. Hắn không chỉ giết cha tôi, hắn giết luôn cái gọi là tình yêu tôi từng tin tưởng. Ngay ngày hôm sau, đội điều tra tài chính tiến hành kiểm toán toàn bộ dự án rừng sáng. Lệnh phong tỏa tài sản ban đầu được ban hành âm thầm, nhưng rồi nhanh chóng bị rò rỉ. Cả mạng xã hội bùng nổ với hashtag thăng Trinh Thi Vô Chan, thăng Tegenedonem Bidiotega, thăng Lustig Language thăng cước. Trịnh Hạo Nam bị gọi lên làm việc, hắn ngồi trong phòng thẩm vấn, mồ hôi túa ra như tắm, không phải vì sợ mất công ty, mà vì hắn nhận ra mình đang bị truy sát bởi một thứ mà hắn không thể chống lại, sự thật. Trong lúc đó, trên tầng cao của một khách sạn 5 sao, Lục Tịch đứng cạnh cửa sổ, phía sau là Thẩm Mặc Viên. Anh hỏi khẽ đủ chưa? Cô đáp chưa. Tôi muốn hắn không chỉ mất tất cả, mà còn phải sống với sự khinh bỉ của chính người từng ngưỡng mộ hắn. Anh không nói gì, chỉ lặng lẽ ôm lấy cô từ phía sau, không phải vì tình yêu, mà vì thấu hiểu. Được, vậy thì tôi sẽ giúp em kéo hắn xuống tận cùng. Ánh mắt họ giao nhau trong gương, lạnh, sắc và không chút dao động. Cuộc chơi đã đến giai đoạn sinh tử. Cơn mưa đêm Hà Nội không lớn, nhưng lạnh đến buốt da. Những giọt nước li ti như kim châm rơi lộp độp xuống nền đá hoa cương của cổng biệt thự nhà họ Lục. Đèn vàng từ đỉnh cổng chiếu xuống mái tóc rối bời, bộ âu phục nhàu nát, đôi giày da dính bùn và gương mặt tái nhợt của Trịnh Hạo Nam khiến hắn trông không khác gì một kẻ vừa rơi từ thiên đường xuống đáy địa ngục. Hắn đứng bất động trước cổng suốt 20 phút, chuông cửa không ai trả lời, đến khi hắn đập tay liên tục vào tấm kính cảm ứng, giọng run rẩy, Lục Tịch, là tôi Hạo Nam đây, anh biết em đang nhìn, mở cửa cho anh. Phía sau lớp kính, camera an ninh đã nhận diện hắn từ giây đầu tiên, nhưng trong phòng khách, người phụ nữ ngồi vắt chân trên ghế sofa bọc da, tay cầm ly rượu vang sóng sánh, ánh mắt không hề lay chuyển khi nhìn hắn trên màn hình, để hắn đứng đó đi. Tôi muốn xem một người từng kiêu ngạo như hắn sẽ hạ mình đến mức nào. Tiếng bước chân từ cầu thang vang lên, Thẩm Mặc Viên chậm rãi bước xuống, anh không nhìn màn hình, chỉ nhìn thẳng vào mắt cô, hắn đã mất tất cả. Em cần gì nữa? Cô khẽ nhếch môi, đôi mắt lóe sáng như ngọc lạnh, tôi muốn hắn phải quỳ. Cánh cổng mở ra chậm rãi như để phơi bày nỗi nhục của kẻ đứng ngoài. Trịnh Hạo Nam bước vào, chân loạng choạng vì lạnh, mưa làm áo sơ mi dính sát vào người. Hắn nhìn thấy cô đang ngồi bên trong. Ánh sáng từ lò sưởi hắt lên gương mặt trắng muốt ấy, khiến tim hắn đau nhói. Từng đường nét hắn từng quen thuộc giờ như một tượng đá không cảm xúc. Hắn bước nhanh vào, quỳ sụp xuống ngay trước mặt cô. Giọng nghẹn ngào, Tịch, anh sai rồi, tha lỗi cho anh được không? Anh bị ép, ngày hôm đó anh. Cô đưa ngón tay thon dài lên miệng, ra hiệu im lặng. Tôi không muốn nghe bất cứ điều gì biện minh nữa. Hôm anh chọn từ hôn tôi trước hàng trăm người, không ai ép anh cả. Lúc đó, tôi chỉ là con gái của một doanh nhân vừa phá sản, còn người phụ nữ bên cạnh anh là người thừa kế mới nổi. Anh chọn rồi. Giờ thì chịu hậu quả đi. Hắn run rẩy ngẩng đầu, nhưng em cũng từng yêu anh. Em nói sẽ ở bên anh, dù thế nào cơ mà. Ánh mắt cô đanh lại, đúng. Tôi từng yêu anh. Từng ngu đến mức bán cả vòng tay mẹ để góp vốn cho anh mở công ty. Nhưng giờ tôi không còn là cô gái ấy nữa. Đúng lúc ấy, Thẩm Mặc Viên bước vào, ánh mắt không một gợn sóng nhìn Trịnh Hạo Nam, anh nên rời khỏi đây. Lục tiểu thư không tiếp khách ngoài giờ hành chính. Trịnh Hạo Nam trừng mắt, anh là gì của cô ấy? Mặc Viên cười nhẹ, chồng chưa cưới.
và là người sắp cùng cô ấy thâu tóm tất cả những gì anh để lại. Trịnh Hạo Nam đứng phát dậy, gầm lên, mày là người đứng sau tất cả. Mày hãm hại tao. Mặc Viên không đáp, chỉ đưa tay đẩy nhẹ vai hắn ra khỏi phòng. Nhưng ánh mắt ấy, ánh mắt của một người từng bước một kéo kẻ khác xuống vực, khiến Trịnh Hạo Nam lạnh sống lưng. Hắn quay đầu, hét lớn, Lục Tịch, em thật sự không còn chút tình cảm nào với anh sao? Cô đứng dậy, bước đến đối diện hắn, khoảng cách chỉ một sải tay, nhưng như vạn trượng. Cô nhìn hắn, chậm rãi nói, ba tôi mất vì anh. Tôi mất danh dự vì anh. Trái tim tôi cũng chết vì anh rồi. Anh hỏi tôi có còn tình cảm không? Có, nhưng là căm thù. Câu nói ấy như tiếng gươm chém xuống, Trịnh Hạo Nam ngã quỵ. Tối đó, hình ảnh Trịnh Hạo Nam đứng run rẩy trước cổng biệt thự nhà họ Lục bị rò rỉ trên mạng xã hội. Không ai biết ai là người quay, nhưng nó được lan truyền với tốc độ chóng mặt. Cộng đồng mạng chia làm hai phe, một bên thương hại hắn, một bên vỗ tay khen Lục Tịch lật ngược thế cờ đỉnh cao. Nhưng không ai biết rằng, trong đêm ấy, hắn đã uống đến gần nửa chai whisky và đập phá toàn bộ căn hộ cao cấp thuê tạm, rồi gọi điện cho một người đàn ông có giọng miền Nam khàn đặc, anh Tám, giúp tôi cần xử lý con đàn bà đó, bằng bất cứ giá nào. Đầu dây bên kia trầm ngâm một lúc, rồi cười khẩy, giờ mày mới hiểu cảm giác bị phản bội à. Vài năm trước mày bỏ tiền ra lật dự án bên tao, tao đã nói sẽ có ngày mày phải bò tới cầu xin, rồi tiếng tít, kết thúc cuộc gọi. Lục Tịch dĩ nhiên không ngờ rằng hắn sẽ rơi vào đường cùng nhanh như vậy, nhưng cô không bất ngờ khi vài ngày sau xuất hiện một video giả mạo cho rằng cô từng bị bao nuôi khi còn đi học. Clip cắt ghép khéo đến mức khó phân biệt thật giả. Một số tài khoản ẩn danh bắt đầu công kích cô trên mạng, nhưng chưa đầy 3 tiếng sau, toàn bộ luồng tin giả bị xóa sổ bởi một chiến dịch do chính Mặc Viên điều phối. Anh lần theo IP và phát hiện người phát tán đầu tiên là một tài khoản rút tiền từ thẻ mang tên công ty Trịnh Thị. Cô nghe xong chỉ khẽ cười, anh ta vẫn không chịu dừng lại. Mặc Viên khẽ siết tay cô, hắn sẽ không còn cơ hội thứ ba đâu. Ngay ngày hôm sau, Lục Tịch họp báo công bố dự án tái thiết khu công nghiệp phía Bắc. Dự án từng bị Trịnh Thị trì hoãn 3 năm trước vì sai phạm, giờ đây được tái khởi động với sự bảo trợ của chính phủ và 4 tập đoàn lớn, trong đó có một quỹ đầu tư quốc tế do chính Thẩm Mặc Viên đứng tên. Buổi họp báo trở thành bom tấn truyền thông. Cô mặc một bộ vest trắng, môi đỏ rực, bước đi giữa hàng chục ống kính. Phóng viên chen nhau chụp từng cái nhấc tay của cô. Những câu hỏi đều xoay quanh việc cô làm thế nào để vực dậy sau cú sốc bị hủy hôn. Cô chỉ mỉm cười trả lời, họ lấy đi của tôi một lễ cưới, tôi xây lại một đế chế. Câu nói ấy lập tức lên top tìm kiếm, trở thành tuyên ngôn truyền cảm hứng cho hàng triệu cô gái trẻ. Trong căn hộ tối om nơi Trịnh Hạo Nam trú tạm, hắn nhìn hình ảnh cô trên màn hình TV, tay run run đập vỡ cả điều khiển. Hắn lẩm bẩm, cô ấy không thể thắng mãi được, không thể. Ánh mắt hắn dần đỏ ngầu, rồi rút trong ngăn kéo ra một khẩu súng lục đen nhám. Tiếng lên đạn vang lên lạnh lẽo. Hắn thì thầm, nếu tao không sống được thì mày cũng đừng hòng cười thêm nữa. Bên ngoài mưa lại bắt đầu rơi. Hà Nội rạng sáng chìm trong sương mù dày đặc, những ánh đèn đường vàng vọt như bị lớp khói mỏng bao phủ. Khu vực tổ chức buổi lễ ra mắt dự án tái thiết công nghiệp Bắc Thành sầm uất đến nghẹt thở. Báo chí, quan chức, giới đầu tư đổ về như nước. Mọi ánh mắt đổ dồn vào người phụ nữ mặc váy dài màu đen ánh bạc, gương mặt trang điểm tinh tế, đôi mắt đầy uy quyền, dáng điềm tĩnh bước lên sân khấu chính giữa. Lục Tịch không chỉ đại diện cho tập đoàn Lục Thị, mà còn là chủ đầu tư chính được chống lưng bởi Quỹ Tài chính châu Âu. Và quan trọng hơn, cô là hình tượng của Phượng Hoàng tái sinh từ đống tro tàn, khiến cả xã hội thán phục. Tiếng máy ảnh chớp loạn, ánh đèn flash liên tục dọi thẳng vào mặt cô, nhưng điều đó không khiến cô nao núng. Phía dưới sân khấu, Thẩm Mặc Viên ngồi ở hàng ghế VIP, ánh mắt chăm chú không rời cô nửa giây, vẻ mặt bình thản, nhưng tay anh vẫn đặt sát vào bộ đàm giấu trong túi áo, bởi anh biết hôm nay sẽ không yên ổn. Cùng lúc đó, cách sân khấu vài con phố, trong một xe tải cũ đỗ ở bãi đất trống, Trịnh Hạo Nam đang ngồi sau vô lăng,
bên cạnh là một ba lô chứa thiết bị kích nổ hẹn giờ. Mạch máu nổi rõ trên tay hắn khi siết chặt công tắc, đôi mắt hắn đỏ lừ, giọng khản đặc lẩm bẩm, tao mất hết rồi, cô ta cũng phải trả giá. Phía sau xe, một kẻ lạ mặt với khẩu trang và mũ trùm đầu kiểm tra lần cuối túi xách chứa chất nổ loại nhẹ, đủ để tạo hỗn loạn, đủ để khiến buổi lễ thất bại, mà không truy vết ra ai. Trịnh Hạo Nam không còn là người đàn ông từng rạng rỡ bước vào lễ đường, hắn giờ đây là một quả bom sống, không có gì để mất, và vì vậy, không ai nguy hiểm bằng hắn. Trong lúc đó, Lục Tịch đứng trên bục phát biểu, nụ cười điềm đạm, chất giọng lạnh, nhưng thuyết phục từng câu từng chữ vang lên giữa hội trường. Dự án này không chỉ là một công trình kinh tế, nó là hồi sinh, là lời đáp trả cho những ai từng nghi ngờ rằng phụ nữ không thể vực dậy sau khi bị phản bội. Tôi ở đây để khẳng định, bất kỳ người phụ nữ nào cũng có thể xây dựng lại đế chế của mình từ đổ nát, miễn là cô ta không quên ai từng vùi cô ta xuống. Tiếng vỗ tay nổ lên rầm rộ, truyền thông chen lấn ghi hình, mạng xã hội phát sóng trực tiếp ghi nhận hàng chục nghìn lượt xem. Trong xe tải, Trịnh Hạo Nam đập tay vào bảng điều khiển, tao sẽ khiến chúng mày nhớ mãi giây phút này. Nhưng ngay khi hắn định nhấn nút, điện thoại bên cạnh rung lên, một tin nhắn hiện ra, hủy ngay, có tay trong, nếu mày không muốn chết. Hắn chần chừ vài giây, sắc mặt thay đổi, đập mạnh tay lên vô lăng, rồi đá văng chiếc ba lô xuống ghế sau, phóng xe lao khỏi khu vực, trong khi camera an ninh của tòa nhà gần đó vừa bắt được hình ảnh chiếc xe tải khả nghi. Bên trong hội trường, Thẩm Mặc Viên nhận được tín hiệu cảnh báo, anh lập tức bước lên sân khấu, ghé sát tai Lục Tịch, có người vừa rời khỏi vị trí khả nghi. Xe tải màu bạc, hướng Láng Hạ. Anh cho người truy dấu rồi, cô khẽ gật đầu, nhưng ánh mắt vẫn không rời khỏi khán giả, không được để lộ. Hôm nay tôi phải kết thúc bài diễn thuyết này. Nếu tôi sợ là hắn thắng, rồi cô quay về micro, nâng ly rượu vang như chưa có chuyện gì xảy ra, kết thúc bằng một câu khiến tất cả đứng dậy vỗ tay. Hôm nay là ngày chúng ta bắt đầu lại, không phải với nỗi đau, mà với sức mạnh. Sau buổi lễ, cô ngồi vào xe riêng, bên cạnh là Mặc Viên, anh quay sang nhìn cô, lần đầu tiên lộ vẻ bực dọc, em biết hắn vẫn theo dõi em, biết hắn nguy hiểm, sao vẫn cố tình đối đầu công khai. Cô ngả người ra ghế, nhìn ra cửa kính mờ sương, bởi vì nếu em không đạp hắn xuống tận cùng hôm nay, hắn sẽ không bao giờ từ bỏ. Anh hiểu không? Người như Trịnh Hạo Nam không biết ăn năn, hắn chỉ hiểu được một thứ, là thất bại tuyệt đối. Mặc Viên im lặng, rút ra một tập tài liệu, bên trong là ảnh giám sát, báo cáo tài chính, cả hình ảnh khẩu súng mà Trịnh Hạo Nam cất giấu trong căn hộ thuê tạm. Anh nói chậm rãi, từ giờ trở đi, em không được đi đâu một mình. Nếu cần, anh sẽ sắp xếp đội vệ sĩ 24/7. Cô nhíu mày, anh đang giám sát em hay bảo vệ em đấy? Anh không trả lời, chỉ đưa mắt nhìn cô, sâu thẳm và đầy bảo hộ, như một người đã quyết từ lâu rằng, dù người phụ nữ này có mạnh mẽ đến đâu, anh vẫn sẽ là người chắn trước cô mỗi lần bão tới. Vài ngày sau, trong lúc mọi người còn đang bàn tán về sự trở lại ngoạn mục của Lục Tịch, thì một video ngắn bất ngờ bị phát tán, là cảnh cô và Mặc Viên bước ra từ khách sạn vào lúc nửa đêm. Chú thích kèm theo, người phụ nữ thành công thường đổi lấy bằng điều gì? Một làn sóng chỉ trích nổ ra trên mạng, dù không có chứng cứ gì, nhưng truyền thông lá cải nhanh chóng biến nó thành đề tài nóng. Cổ phiếu Lục Thị có dấu hiệu chững lại, các cuộc gọi từ hội đồng cổ đông trút xuống như mưa. Mặc Viên xem video, giọng trầm thấp, hắn đang chuyển sang chơi dơ. Hình ảnh này là từ camera nội bộ, tức là hắn có người bên trong khách sạn. Lục Tịch vẫn bình tĩnh, môi nhếch nhẹ, vậy thì chúng ta cũng nên để hắn nếm chút nội gián là thế nào. Rồi cô ra lệnh cho thư ký riêng gửi một bưu phẩm đặc biệt đến từng cổ đông, trong đó là hợp đồng bảo hiểm tài sản Lục Thị đã ký từ 3 tháng trước, kèm một bản kế hoạch chi tiết cho giai đoạn mở rộng thị trường sang Singapore, một nước cờ mà không ai ngờ tới. Khi tất cả tưởng sóng đã yên, một biến cố ập đến. Trong buổi tiệc nội bộ tại nhà riêng của Lục Tịch, một tiếng nổ bất ngờ vang lên từ tầng hầm chứa rượu quý. Một vệ sĩ bị thương, Lục Tịch ngất xỉu vì ngạt khí, được đưa đến bệnh viện trong tình trạng mê man.
cả truyền thông lẫn giới đầu tư rúng động. Chưa kịp tìm ra thủ phạm, thì một đoạn tin nhắn được gửi đến máy của Mạc Viên, chỉ vỏn vẹn 10 chữ, muốn cô ta sống, trao lại toàn bộ cổ phần. Mạc Viên siết chặt điện thoại, ánh mắt như muốn thiêu đốt màn hình, nhưng vẫn bình tĩnh gọi một cuộc điện thoại bí mật, kích hoạt kế hoạch lửa mùa đông. Không cần nhân nhượng nữa, kẻ nào dám đụng vào cô ấy, tôi sẽ diệt gọn cả hang ổ. Trong khi đó, trong căn phòng trắng lạnh lẽo của bệnh viện, Lục Tịch nằm bất động, máy đo nhịp tim phát ra âm thanh đều đặn, gương mặt tái nhợt nhưng không che giấu được vẻ đẹp sắc sảo. Bên ngoài cửa kính, Trịnh Hạo Nam đang đứng trong chiếc áo hoodie đen, mũ trùm kín, hắn không vào, chỉ đứng nhìn cô qua lớp kính, thì thầm, mày cướp tất cả của tao, tao chỉ lấy lại một ít thôi, chỉ một ít thôi. Tiếng máy theo dõi nhịp tim trong phòng hồi sức vang, đều như tiếng gõ cửa từ cõi sống tới ranh giới giữa cái chết. Ánh sáng trắng lạnh lẽo dọi xuống gương mặt tái nhợt của Lục Tịch. Cô vẫn chưa tỉnh lại, nhưng trong tiềm thức, một chuỗi ký ức mơ hồ ùa về như thác lũ tiếng người phụ nữ hét lên giữa đêm, đừng đưa con bé đi. Nó là con tôi, giọng đàn ông trầm đục quát lớn, im đi. Mày nghĩ nuôi nó tốn ít tiền lắm à? Cái hạng không biết đẻ con trai như mày thì cút, rồi bóng tối đè nặng, một bàn tay nhỏ bé bị kéo lê trên nền đất lạnh, nước mắt chan hòa trong ánh đèn vàng vọt. Cô bé bị quăng vào một căn phòng, tiếng then cửa đóng sập như kết thúc cả tuổi thơ. Lục Tịch bừng tỉnh khỏi cơn mê, hít mạnh một hơi, mồ hôi túa ra ướt đẫm tóc mai. Cô nhìn quanh căn phòng bệnh viện xa lạ, đôi mắt tràn ngập hoảng loạn, nhưng nhanh chóng lấy lại bình tĩnh khi thấy Thẩm Mặc Viên đang ngồi ở góc phòng, đôi mắt đỏ ngầu nhưng vẫn giữ dáng ngồi vững chãi như đang canh gác. Khi thấy cô mở mắt, anh lập tức đứng dậy, bước tới, em tỉnh rồi. Cảm giác thế nào? Có đau ở đâu không? Cô không trả lời ngay, chỉ đưa mắt nhìn thẳng vào mắt anh. Em vừa nhớ lại chuyện hồi nhỏ, Mặc Viên, em không phải con ruột của mẹ em bị bán. Câu nói ấy như một nhát dao cắt ngang không khí trong phòng. Anh siết chặt nắm tay, ngồi xuống bên giường. Anh đã nghi ngờ điều đó từ lâu, nhưng không dám nói ra. Giấy khai sinh của em từng được sửa đổi. Người đứng tên là mẹ ruột em Lâm Ái Linh, thực ra đã chết trong một vụ tai nạn cháy nhà. Em được người cậu ruột nhận về nuôi, rồi bị đưa cho nhà họ Lục, vì họ cần một đứa con gái để thế thân trong giao dịch thương mại năm đó. Họ nghĩ một đứa trẻ 3 tuổi sẽ không nhớ gì. Lục Tịch nhắm mắt lại, nước mắt tràn ra. Em không chỉ bị phản bội trong tình yêu, mà còn bị lợi dụng từ khi chưa biết nói. Nhưng cô không có thời gian để đắm chìm trong quá khứ, bởi chỉ 2 tiếng sau khi cô tỉnh lại, một tài khoản nặc danh tiếp tục tung ảnh bệnh viện cùng báo cáo giả rằng cô đã tổn thương não do vụ nổ, không còn khả năng điều hành tập đoàn. Giá cổ phiếu Lục Thị rớt mạnh, đối tác Singapore tạm hoãn đầu tư, truyền thông vây kín cổng bệnh viện. Trong khi đó Trịnh Hạo Nam vẫn ẩn thân, hắn như một bóng ma điều khiển tất cả từ bóng tối. Nhưng không ngờ Thẩm Mặc Viên đã chờ giây phút này từ lâu. Tối hôm đó, anh bí mật triệu tập đội đặc nhiệm thương mại Black Swan, đội ngũ vốn chuyên xử lý các tình huống khủng hoảng trong giới đầu tư quốc tế, từng được CIA tài trợ, và lần này mục tiêu duy nhất của họ là triệt phá toàn bộ mạng lưới tài chính của Trịnh Hạo Nam. Trong vòng 24 giờ, tài khoản của hắn bị đóng băng, các công ty bình phong lần lượt bị đưa vào danh sách đen. Tên hắn xuất hiện trong cảnh báo đỏ nội bộ của ngân hàng châu Âu. Hắn như con thú bị lùa vào góc tường, điên cuồng tìm cách trốn ra, nhưng càng vùng vẫy, mạng lưới càng siết chặt. Cùng lúc đó, một đoạn video chưa từng công bố của camera sân khấu lễ ra mắt bị rò rỉ, trong đó có cảnh một người đàn ông mặc áo công nhân bốc vác bước qua khu kỹ thuật đúng thời điểm nghi có chất nổ, và đặc biệt hơn, đoạn ghi âm giọng nói khi kích hoạt thiết bị trùng khớp với một cuộc gọi nội bộ từ điện thoại của Trịnh Hạo Nam 3 ngày trước đó, bằng chứng không thể chối cãi. Cảnh sát chính thức phát lệnh truy nã hắn toàn quốc. Trong bệnh viện, Lục Tịch yêu cầu bác sĩ giữ kín thông tin cô đã tỉnh, đồng thời đề nghị chuyển cô đến căn hộ bí mật do chính phủ bảo vệ nhân chứng quản lý. Lúc này cô không còn là một nạn nhân bị thương, mà là nhân vật then chốt cho một kế hoạch phản công chưa từng có.
Cùng với Mặc Viên và nhóm luật sư quốc tế, cô chuẩn bị khởi kiện toàn bộ hội đồng quản trị Lục Thị, những kẻ từng thao túng cô, dùng quyền nuôi dưỡng để chiếm đoạt cổ phần và đẩy cô ra khỏi quyền lực. Đêm hôm ấy, trong căn phòng được bảo vệ nghiêm ngặt, cô ngồi trước gương, ánh đèn vàng chiếu xuống đôi mắt kiên định như thép. Cô nói với Mặc Viên bằng giọng trầm, nhưng dứt khoát, em không thể sống với cái tên Lục Tịch nữa. Cái tên đó gắn liền với thân phận bị lợi dụng. Từ giờ, em là Ái Tịch, cái tên mẹ ruột đặt cho em trước khi chết. Và dưới cái tên đó, em sẽ khiến cả giới thương trường phải cúi đầu. Mặc Viên nhìn cô thật lâu, rồi gật đầu. Vậy để anh là người đầu tiên gọi tên em đúng nghĩa Ái Tịch. Hãy để anh đi cùng em đến tận cùng cuộc chiến này. Cô khẽ mỉm cười. Nụ cười lạnh lẽo như dao, nhưng cũng dịu dàng như gió. Trong tay cô là đơn chuyển nhượng cổ phần, cuối cùng từ một quỹ đầu tư bí mật mà không ai ngờ chính cô mới là cổ đông lớn nhất. Sáng hôm sau, các bản tin lớn đồng loạt đưa tin, tập đoàn Lục Thị đổi tên thành Ái Thị Quốc tế, người sáng lập mới ra mắt với thân phận chưa từng công bố, thiên kim của Quỹ Tài chính châu Âu, người sống sót sau vụ hủy hôn tai tiếng nhất năm, Ái Tịch. Và đúng 9 giờ sáng hôm ấy, khi toàn bộ truyền thông đang chờ một nhân vật đại diện lên phát biểu cửa lớn, hội trường mở ra, Ái Tịch trong bộ vest trắng thẳng tắp, môi đỏ như máu, ánh mắt như dao, từng bước tiến vào giữa hàng trăm ánh mắt, đứng thẳng ngẩng đầu và nói chỉ một câu, tôi ở đây không để trả lời cho quá khứ. Tôi đến để thiết lập lại luật chơi. Tin tức Ái Tịch, thiên kim tài phiệt đứng sau, quỹ Ánh Kim Europe, chính thức ra mắt giới thương trường Việt Nam, chẳng khác gì tiếng bom nổ giữa ban ngày. Các tập đoàn đối thủ vốn từng khinh thường, cô gái họ Lục ngày nào lập tức rơi vào trạng thái phòng thủ, trong khi truyền thông săn đón từng bước đi, từng lời nói, từng bộ trang phục cô mặc, dư luận mạng xã hội chia làm hai phe, một bên tung hô cô như biểu tượng tái sinh và quyền lực nữ giới, một bên vẫn bị điều khiển bởi các bài đăng nặc danh tung tin, cô được chống lưng, dùng thủ đoạn quyến rũ tổng tài để leo lên, và đứng sau những tin rác ấy, không ai khác ngoài Trịnh Hạo Nam, kẻ đang ẩn náu trong một căn penthouse bí mật sát biên giới Trung Quốc, ánh mắt đỏ ngầu vì thua cuộc, nhưng vẫn giữ lại quân bài cuối cùng, chiếc USB chứa đoạn video, quay lại một buổi lễ chuyển nhượng cổ phần ẩn danh từ nhiều năm trước. Trong đó có giọng một người đàn ông nói rằng, con bé ấy không phải ruột thịt nhà họ Lục, nhưng cứ ký vào đi, tên nó là Lục Tịch giờ thuộc về nhà ta. Nếu video này phát tán, uy tín của Ái Tịch sẽ sụp đổ, danh phận sẽ bị đặt dấu hỏi, và quan trọng hơn, mọi thỏa thuận với các quỹ ngoại sẽ bị đóng băng vì tranh chấp pháp lý. Tối hôm đó, tại tầng cao nhất của khách sạn Roseground, nơi Ái Tịch chọn làm đại bản doanh tạm thời cho đội cố vấn, cô và Thẩm Mặc Viên đang rà soát tất cả các tài khoản ảo liên kết với chuỗi tấn công truyền thông, thì một tin nhắn lạ bật lên trên màn hình an ninh, muốn lấy lại danh dự, đến một mình. Nếu không, đoạn clip kia sẽ phát trực tiếp toàn quốc trong 3 tiếng nữa, kèm theo là tọa độ một ngôi biệt thự bỏ hoang ở ngoại ô Hà Nội. Thẩm Mặc Viên lập tức phản ứng, bẫy. Hắn biết em không thể làm ngơ. Anh sẽ đi cùng. Nhưng Ái Tịch lắc đầu, đôi mắt ánh lên tia sắc lạnh chưa từng thấy. Em phải tự kết thúc chuyện này. Nếu hắn tin rằng em là con cờ yếu ớt ngày xưa, thì lần này hắn sẽ phải nhìn thấy nữ vương mà hắn tạo ra bằng chính sự phản bội. 1 giờ sau, trong bóng đêm mờ nhòe của căn biệt thự cũ, Ái Tịch bước vào với bước chân vững chãi. Bên trong căn phòng tối là Trịnh Hạo Nam đang đứng chờ. Trên tay là chiếc USB nhỏ như một viên đạn sẵn sàng bóp cò. Hắn cười nhếch mép, không ngờ em thật sự đến. Cô gái ngày xưa từng khóc trước cửa lễ đường, bây giờ lại có gan thách thức cả giới tài phiệt. Nhưng em vẫn ngây thơ như cũ thôi. Bọn họ chỉ tung hô em vì em là công cụ. Em không phải thiên kim thật, em là con bài thế thân, là kẻ thay thế. Em nghĩ họ sẽ đứng về phía em khi biết sự thật sao? Ái Tịch cười nhẹ, tiếng cười sắc như dao. Hạo Nam, anh vẫn ngu ngốc như trước. Anh nghĩ tôi xây lại toàn bộ hệ thống chỉ bằng vài tin tức PR à? Tôi có giấy giám định gen ADN, tôi có bằng chứng bị bắt cóc, tôi có lời khai từ người bác ruột, mọi thứ đã nằm trong hồ sơ mật,
chỉ chờ ngày khởi kiện nhà họ Lục ra quốc tế. Đoạn video anh có chỉ chứng minh họ sai, chứ không làm tôi mất danh phận. Ngược lại, anh càng tung ra, tôi càng có cớ kiện cả nhà anh vì tội đe dọa nhân chứng và âm mưu khủng bố tài chính. Hắn gầm lên, định đập USB xuống đất thì đúng lúc ấy, cửa sổ bật tung, ánh đèn dọi vào, đội đặc nhiệm Black Swan từ trên mái lao xuống. Trong tay là lệnh bắt Trịnh Hạo Nam vì tội khủng bố kinh tế, rửa tiền xuyên quốc gia và âm mưu giết người. Hắn bị khống chế chỉ trong chưa đến 30 giây, trên tay vẫn còn run rẩy. Trước khi bị dẫn đi, hắn nhìn Ái Tịch lần cuối, ánh mắt vừa phẫn nộ vừa không cam tâm. Tôi đã từng yêu em thật lòng. Cô không nhìn lại, chỉ nói khẽ là anh tự chọn cách biến tình yêu thành công cụ hủy diệt. Đừng đổ lỗi cho người khác vì sự nhỏ nhen của chính mình. Sáng hôm sau, các bản tin đồng loạt đưa tin Trịnh Hạo Nam, cựu thiếu gia họ Trịnh, chính thức bị bắt giữ tại Hà Nội. Một loạt tài sản sẽ bị điều tra tịch thu, khởi đầu cho chuỗi thanh lọc thị trường tài chính. Người đứng đầu tố cáo, Ái Tịch, được ca ngợi là biểu tượng chống thao túng kinh tế và lật đổ thế lực tài phiệt đen. Dưới bài viết, cư dân mạng bình luận rầm rộ, từ cô dâu bị hủy hôn đến nữ vương thương trường, chưa từng thấy ai ngầu thế, mặc váy cưới chưa kịp, mặc giáp chiến đấu còn hợp hơn, không ai có thể dìm được một người phụ nữ biết tự cứu mình. Trong khi đó, tại một quán trà nhỏ nằm khuất trong phố cổ, Ái Tịch ngồi đối diện một người đàn ông lớn tuổi, ông chính là ông ngoại cô, người đứng đầu quỹ Ánh Kim Europe, vị tỷ phú gốc Á đã rút lui về ẩn danh từ nhiều năm trước. Ông nhìn cô với ánh mắt vừa tự hào vừa day dứt, ta xin lỗi vì không tìm lại cháu sớm hơn. Nhưng hôm nay, nhìn cháu đối mặt với cả một thế giới mà không chùn bước, ta biết máu họ Ái chảy trong người cháu không hề uổng phí. Cô lặng im một lúc rồi mới đáp, cháu không muốn làm người thừa kế nữa. Cháu muốn trở thành người sáng lập thế hệ mới. Không còn họ Ái, không còn họ Lục. Cháu chỉ muốn là chính mình. Ông mỉm cười, vậy thì ta sẽ để cháu đi con đường đó. Và hậu thuẫn cháu bằng tất cả những gì ta có. Khi bước ra khỏi quán trà, Ái Tịch nhìn bầu trời đang dần hửng nắng. Trái tim không còn nặng trĩu như những tháng ngày trước. Phía sau là những ký ức đau đớn, phản bội, bị chối bỏ. Nhưng phía trước là một kỷ nguyên mới mà chính cô là người cầm ngọn cờ mở đầu. Và nơi đó vẫn còn một trái tim lặng thầm luôn ở bên cô. Thẩm Mặc Viên, người không cần danh phận, chỉ cần được đi bên cạnh cô cho đến khi cô không còn phải chiến đấu một mình nữa. 10 ngày sau khi Trịnh Hạo Nam bị bắt, thị trường tài chính vẫn chưa hết chấn động. Hàng loạt doanh nghiệp liên quan bị điều tra, giá cổ phiếu tụt dốc. Các dòng vốn đầu tư mới đều chờ tín hiệu từ một người, Ái Tịch. Cô, từ một cái tên bị hủy hôn và cười nhạo, đã trở thành biểu tượng của một thế hệ nữ quyền mới. Truyền thông nước ngoài gọi cô là cô gái Việt mang máu lửa Đông Á và bản lĩnh châu Âu, còn Forbes đưa cô vào danh sách 30 Under 30 châu Á, như một lời khẳng định về tầm ảnh hưởng. Tuy nhiên, giữa lúc ánh hào quang vây quanh, bên trong tâm trí cô lại rối như tơ vò bởi những câu hỏi chưa có lời giải đáp. Tại sao cô bị đưa vào nhà họ Lục? Mẹ ruột cô là ai? Và hơn hết, tại sao có kẻ lại muốn xóa sạch toàn bộ dấu vết thân phận của cô suốt 20 mấy năm qua? Câu trả lời đến bất ngờ vào một buổi sáng mưa phùn lất phất khi luật sư riêng của ông, ngoại cô đặt lên bàn một hồ sơ dày cùng lời giải thích. Có người ẩn danh gửi bộ hồ sơ này đến từ Geneva, Thụy Sĩ. Trong đó có bản sao hộ chiếu, ảnh ADN trùng khớp và một bức thư tay có bút tích giống mẹ cô, bà Trình Diệu Linh, người được cho là đã qua đời sau một vụ tai nạn năm cô 4 tuổi. Tim cô thắt lại, tay run rẩy mở từng trang hồ sơ, dòng chữ trên bức thư mở đầu bằng một câu không ai ngờ tới, con gái của mẹ. Nếu con đọc được những dòng này, có nghĩa là mẹ vẫn còn sống, nhưng mẹ không thể gặp con lúc này. Trong thư, bà Trình Diệu Linh kể lại toàn bộ bi kịch chấn động mà chưa ai từng biết. Bà từng là hôn thê của ông chủ quỹ Ánh Kim, nhưng do bị phản đối gay gắt vì thân phận thấp kém và không đủ nền chính trị, bà bị ép gả cho người khác. Người đó chính là Lục Gia Khải, tổng giám đốc đương nhiệm của Lục Thị
và cũng là người đứng đầu trong âm mưu tráo đổi thân phận trẻ em để biến con gái bà thành lục tịch. Khi biết con mình bị đánh cắp thân phận, Diệu Linh đã từng tìm cách bỏ trốn, nhưng bị chính người thân ruột thịt hãm hại, tạo hiện trường giả tai nạn, đẩy bà vào một trung tâm tâm thần ở Thụy Sĩ suốt 20 năm. Mãi đến khi một bác sĩ thiện lương phát hiện ra dấu hiệu bị đầu độc trong thuốc và giúp bà dần tỉnh táo, bà mới tìm cách lần ra dấu vết con gái. Những bằng chứng bà tích lũy trong thư gồm giấy khai sinh thật của Ái Tịch, bản ADN đối chiếu với Diệu Linh, ảnh chụp từ camera tại bệnh viện phụ sản năm 2000, tất cả đều trùng khớp, không thể chối cãi. Mẹ xin lỗi vì không bảo vệ được con, nhưng mẹ tin rằng con gái mẹ không cần ai bảo vệ nữa. Con đã mạnh mẽ hơn bất cứ ai trong dòng họ này. Con có quyền lựa chọn tiếp tục đứng trên thương trường hay trở về bên mẹ như một người bình thường. Ái Tịch đọc từng chữ như nuốt từng mảnh thủy tinh vào lòng. Cô không khóc, nhưng ánh mắt dần trầm lại, sâu hun hút như đáy vực. Cô đứng lặng trên ban công tầng 40, nhìn xuống dòng người hối hả phía dưới, lòng ngổn ngang hàng nghìn câu hỏi. Cô chưa từng nghĩ đến việc từ bỏ quyền lực, nhưng cũng chưa từng biết đến tình mẹ thực sự là gì. Giữa lúc ấy, tiếng gõ cửa vang lên, Thẩm Mặc Viên bước vào, trong tay cầm một tách cacao nóng và chiếc áo khoác len dày. Anh không hỏi gì, chỉ khoác áo lên vai cô rồi đứng cạnh, trầm mặc. Một lúc sau, anh khẽ nói, nếu em muốn đi, anh có thể đi cùng. Nếu em muốn ở lại, anh cũng sẽ ở lại. Cuộc đời này, anh không quan tâm em tên gì, họ gì, có phải thiên kim hay không. Chỉ cần là em. Lần đầu tiên sau nhiều năm, cô ngả đầu vào vai anh, nhỏ nhẹ hỏi, nếu một ngày em biến mất khỏi truyền thông, khỏi những ánh đèn sân khấu, và chỉ là một người phụ nữ bình thường, liệu anh có chê em không hào quang? Anh cười khẽ nắm chặt tay cô, hào quang không đến từ thân thế, mà từ chính cách em sống. Em có thể biến mất khỏi thế giới, nhưng trong anh, em luôn là trung tâm của mọi hành tinh. Ngày hôm sau, Ái Tịch xuất hiện trước truyền thông, tổ chức một buổi họp báo quy mô toàn cầu, thông báo sẽ chính thức tạm rút khỏi vai trò điều hành trực tiếp tại Quỹ Ánh Kim Việt Nam, giao lại toàn bộ quyền kiểm soát cho ban cố vấn và đội chiến lược đã được huấn luyện trong thời gian qua. Phóng viên ngỡ ngàng, các nhà đầu tư lo lắng, còn mạng xã hội bùng nổ với từ khóa nữ vương rút lui, thiên kim từ bỏ ngai vàng. Nhưng ngay sau đó, cô đưa ra một tuyên bố khiến toàn bộ thị trường tài chính lặng đi, tôi không biến mất. Tôi chỉ tạm lui về để bắt đầu một cuộc chiến mới. Lần này, không phải vì danh vọng, mà vì sự thật. Tôi sẽ kiện toàn bộ chuỗi bệnh viện, những người có liên quan trong vụ tráo đổi thân phận năm 2000 và truy cứu trách nhiệm dân sự với Lục Gia Khải, kẻ đã gây ra bao năm tháng đau khổ cho mẹ ruột tôi. Đây không phải cuộc chiến của một thiên kim. Đây là cuộc chiến của một đứa con muốn giành lại công lý cho mẹ mình. Ngay tối hôm đó, các trang tin tức lớn khắp châu Á đồng loạt đăng tải thông tin Ái Tịch rút lui để kiện tập đoàn Lục Thị ra tòa án quốc tế. Một mình chống lại cả đế chế tài chính, cô gái mang họ Ái mở màn cuộc chiến di sản lớn nhất Đông Nam Á. Trên mạng xã hội, hàng triệu lượt chia sẻ bày tỏ sự khâm phục, xúc động. Thậm chí nhiều người từng là anti-fan cũng viết lại dòng trạng thái, tôi từng cười cô ấy vì nghĩ bị hủy hôn là nhục nhã. Giờ thì tôi phải đứng dậy và vỗ tay cho người phụ nữ dám bước vào chiến trường vì mẹ mình. Khi mọi người còn ngỡ ngàng vì lựa chọn không tưởng của cô, thì ở Thụy Sĩ, trong một viện phục hồi chức năng ẩn mình giữa dãy núi Áp, một người phụ nữ với mái tóc đen muối tiêu, ánh mắt đượm buồn đang lặng lẽ nhìn màn hình điện thoại. Trên đó là hình ảnh con gái bà, Ái Tịch, đang cầm micro, dõng dạc tuyên bố trước hàng trăm phóng viên. Gương mặt ấy là bản sao hoàn hảo của bà năm 26 tuổi. Một giọt nước mắt rơi trên gò má bà Trình Diệu Linh. Bà thì thầm, Tịch Tịch, cuối cùng, mẹ cũng không bị lãng quên. Con không cần tìm mẹ nữa, chính mẹ sẽ đến tìm con. Ngày tái ngộ giữa hai mẹ con không có nước mắt, không có những tiếng nức nở hay kịch bản ướt át như trên phim truyền hình. Chỉ có một cái ôm siết chặt và cái nhìn trọn vẹn mà họ đã đánh mất suốt 20 năm trời.
Trong căn phòng trắng lạnh lẽo của viện dưỡng sinh ẩn mình, nơi thung lũng Arosa, Thụy Sĩ, bà Trình Diệu Linh bước ra từ cánh cửa khẽ mở, mái tóc dài đã điểm hoa dâm, nhưng ánh mắt lại trong trẻo và kiên cường đến lạ, hệt như ánh mắt Ái Tịch mỗi khi đứng giữa hàng trăm nhà đầu tư. Cô đứng dậy, tay nắm chặt đến nổi gân, giây phút ánh mắt họ chạm nhau, cả thế giới như ngưng lại. Mẹ, là mẹ thật sao? Giọng cô nghẹn nơi cổ họng, đôi chân như muốn khuỵu xuống. Diệu Linh chỉ bước đến, giang tay ôm lấy con gái, vỗ nhẹ vào lưng cô như ngày nào còn bế ẵm, giọng run rẩy mà dịu dàng như gió xuân. Tịch Tịch, mẹ đây. Con lớn rồi, mẹ xin lỗi vì không bên con những năm tháng đó. Chỉ thế thôi, không cần lời nào nữa. Nước mắt tuôn rơi trên vai áo mẹ, vỡ òa như mưa rào giữa mùa hạ. Sau hơn 2 tiếng trò chuyện, khi cơn xúc động dần lắng xuống, bà Diệu Linh đưa cho con gái một hộp gỗ cũ kỹ được khóa bằng mật mã. Mẹ giữ cái này từ trước khi bị đưa vào viện. Mật mã là ngày sinh của con, thứ duy nhất mẹ không bao giờ quên được. Ái Tịch khẽ vặn, tiếng tách vang lên khe khẽ, nắp hộp bật mở. Bên trong là một sợi dây chuyền bằng bạc có khắc dòng chữ TLV, cùng một tập tài liệu dày cộm có đóng dấu đỏ rực ghi dòng mật tuyệt đối không sao chép, thuộc về tập đoàn Trần Gia. Cô nhíu mày, Trần Gia. Diệu Linh gật đầu, giọng trầm xuống, Trần Gia không phải họ ngoại của con, mà là họ thật của cha ruột con. Trong căn phòng lạnh đi vài độ, tiếng đồng hồ tích tắc như gõ từng nhịp tim. Ái Tịch không dám tin vào những gì mình vừa nghe. Diệu Linh từ tốn kể lại, năm ấy, trước khi bà bị ép cưới Lục Gia Khải, bà từng có một cuộc tình sâu đậm với Trần Lạc Văn, người sáng lập Trần Thị Group, một trong 3 tập đoàn tài chính lớn nhất Đông Á. Trần Lạc Văn yêu Diệu Linh đến cuồng si, bất chấp thân phận, cô chỉ là một giáo sư kinh tế bình thường. Ông từng bỏ cả hôn ước với con gái nghị sĩ để cưới bà, nhưng không ngờ bị gia tộc phản đối, thậm chí cấu kết cùng Lục Gia Khải để chia rẽ đôi tình nhân. Ngày Diệu Linh phát hiện mang thai, cũng là ngày bà bị đưa đi cưỡng ép kết hôn, sau đó giả chết để che giấu thân phận thật của đứa bé, là con cháu chính thống của Trần Gia. Cha con từng tìm kiếm hai mẹ con khắp nơi. Sau khi tưởng mẹ chết, ông ấy trở thành người lạnh lùng, tàn nhẫn, xây dựng lại cả đế chế chỉ để đè bẹp những kẻ đã hại mẹ. Nhưng ông ấy không hề biết con giọt máu duy nhất của ông lại mang họ Lục gần nửa đời người. Ái Tịch nắm chặt sợi dây chuyền trong tay, đôi mắt đỏ hoe, mọi dữ kiện như những mảnh ghép rời rạc, giờ mới gắn lại được thành một bức tranh kinh hoàng. Cô không chỉ là thiên kim nhà họ Ái như từng nghĩ, mà còn là người thừa kế bí mật của Trần Thị Group, và cũng là đứa con duy nhất mà Trần Lạc Văn từng yêu thương, nhưng lại không hề biết đến sự tồn tại. Vài ngày sau, Trần Lạc Văn từ Thượng Hải bay thẳng đến Thụy Sĩ. Người đàn ông ấy bước vào với khí chất lạnh lẽo của một kẻ từng bước qua địa ngục thương trường. Ánh mắt ông chạm vào con gái mà ông không biết mình có, rồi dừng lại ở Diệu Linh, người phụ nữ mà cả đời ông chưa từng quên. Không ai lên tiếng, không có màn đoàn tụ xúc động nào. Ông chỉ rút từ túi ra một chiếc khăn lụa cũ đã ngả màu, thứ duy nhất còn lại từ đêm bà bỏ đi không lời từ biệt. Lúc đó, tôi đã sai, không bảo vệ được em, càng không bảo vệ được con mình, giọng ông khản đặc. Ái Tịch không biết nói gì, cô chưa từng nghĩ mình có một người cha quyền lực đến thế, cũng chưa từng nghĩ ánh mắt lạnh lẽo trên tạp chí Forbes lại đang nhìn mình bằng sự dịu dàng thầm lặng. Trần Lạc Văn đưa tay ra, nhưng không ép buộc, tôi không mong được gọi là cha, chỉ mong con biết mình là ai. Và nếu con muốn, tôi sẽ giao cho con cả Trần gia. Tin tức về cuộc tái ngộ được giữ kín, nhưng giới nội bộ đã dâm gian đồn đoán rằng Trần Lạc Văn chuẩn bị chuyển giao quyền lực, điều chưa từng xảy ra suốt 30 năm qua. Báo Kinh tế đồng loạt đưa tin con gái bí mật của Trần gia chuẩn bị tiếp quản đế chế tài chính thứ 3 châu Á, nhưng chưa ai có hình ảnh, chưa ai biết đó chính là Ái Tịch. Cô, người vừa tạm rút khỏi quỹ Ánh Kim, lại sắp nắm giữ quyền lực còn lớn hơn gấp nhiều lần. Và cô biết, một khi thân phận được công khai, cuộc chiến mới sẽ không còn là để trả thù nữa, mà là bảo vệ chính những người máu mủ đã từng đánh mất cô. Con sẽ trở lại,
cô nói với mẹ khi rời viện dưỡng sinh. Nhưng lần này, con không đại diện cho Lục Thị, cũng không đại diện cho Quỹ Ánh Kim. Con đại diện cho chính mình, con gái của mẹ và của ông ấy, một nửa máu Trình, một nửa máu Trần. Con sẽ đi tìm lại danh dự cho cả hai người. Chuyến bay về Việt Nam của Ái Tịch được mã hóa riêng bằng tên Phoenix 019, tượng trưng cho sự hồi sinh. Ngày cô đặt chân xuống sân bay Tân Sơn Nhất, Thẩm Mặc Viên đã đợi sẵn. Anh không hỏi gì nhiều, chỉ mở cửa xe và bật một bản nhạc không lời. Nhưng giữa đường về, anh đưa cô đến một ngôi biệt thự mới được hoàn thiện. Anh xây nơi này cho em, không mang họ Lục, không dính dáng đến họ Trần. Nơi này thuộc về em, chỉ em. Cô nhìn anh, nắm chặt tay, không cần lời cảm ơn, bởi giữa họ đã vượt qua ranh giới lời nói. Đêm hôm đó, lần đầu tiên cô mở hết hồ sơ vụ kiện Lục Gia Khải, ông ta không chỉ là kẻ ép cưới mẹ cô, mà còn trực tiếp thao túng mạng lưới bệnh viện và hộ tịch để xóa bỏ thân phận thật của cô. Ngay ngày hôm sau, Ái Tịch gửi đơn kiện lên tòa án tối cao, cùng bằng chứng ADN và lời khai nhân chứng, mở đầu cho trận chiến cuối cùng, lật đổ ngai vàng dối trá của Lục Thị. Truyền thông Việt Nam chưa bao giờ chứng kiến một phiên tòa kinh tế nào thu hút sự chú ý của công chúng đến vậy, khi nhân vật bị đơn là ông trùm bất động sản Lục Gia Khải, chủ tịch Lục Thị Group, còn nguyên đơn lại là một cô gái trẻ với lý lịch bị niêm phong, người được bảo vệ nghiêm ngặt bởi luật sư quốc tế và đội an ninh của Trần Thị Group. Chỉ trong vòng 3 ngày, cái tên Ái Tịch trở thành từ khóa được tìm kiếm nhiều nhất trên mạng xã hội, nhưng không ai dám chắc liệu cô có đủ sức đánh bại một người như Lục Gia Khải, kẻ đã thao túng giới ngân hàng, chính quyền và truyền thông suốt gần 30 năm. Bên trong phòng xử án tầng 14 tòa án trung tâm, không khí căng như dây đàn, từng ánh đèn máy quay, từng cặp mắt soi mói dõi theo từng cử chỉ của người con gái đang bước vào với dáng vẻ lạnh lùng và kiêu hãnh. Bộ vest trắng ôm sát người, ánh mắt sắc như dao, Ái Tịch không cần nói nhiều, chỉ cần ngồi xuống, đặt tập hồ sơ lên bàn. Phía sau lưng cô là hai luật sư từ Thụy Sĩ, một người đại diện pháp chế của Trần Thị và Thẩm Mặc Viên, người đàn ông luôn im lặng đứng phía sau, nhưng lại là lá chắn mạnh mẽ nhất. Chủ tọa vừa gõ búa, phiên xét xử lập tức bước vào cao trào, khi Ái Tịch yêu cầu mở chứng cứ đầu tiên là video ghi lại cuộc đối thoại giữa bác sĩ trưởng bệnh viện Tư Lâm Thịnh và một người giấu mặt. Trong đó Lâm Thịnh thừa nhận đã nhận tiền của Lục Gia Khải để tráo giấy khai sinh thật của một đứa trẻ năm đó. Kèm theo là ADN đối chiếu giữa Ái Tịch và ông Trần Lạc Văn, xác nhận họ là cha con ruột với mức trùng khớp đến 99,98%. Phía bị đơn lập tức phản bác, cho rằng đó là giả mạo và cô đang tìm cách bôi nhọ danh dự của gia đình Lục Thị. Nhưng ngay lúc ấy, nhân chứng bí mật xuất hiện, một nữ y tá đã nghỉ hưu từ lâu, chính là người trực tiếp ký vào biên bản sinh nở 20 năm trước. Bà đứng trước vành móng ngựa, mắt đỏ hoe, nghẹn ngào nói, tôi là người đã bế cô bé ấy khi còn đỏ hỏn. Cô không phải họ Lục. Họ đã ép tôi ký giấy sai, nếu không con tôi sẽ không được ghép thận. Từng lời khai như dao cứa vào mặt nạ giả tạo mà Lục Gia Khải luôn đeo suốt đời. Ông ta ngồi phía sau, khuôn mặt trắng bệch, bàn tay siết chặt tay vịn đến bật máu. Không dừng lại ở đó, Ái Tịch trình bày chuỗi chứng cứ cho thấy Lục Gia Khải từng sử dụng tên cô để hợp thức hóa hàng chục thương vụ rửa tiền quốc tế, lợi dụng danh nghĩa người thừa kế Lục Thị để mở các tài khoản bí mật dưới tên cô, nhằm chuyển hàng trăm triệu USD ra nước ngoài. Tôi không chỉ đòi lại danh phận, tôi còn muốn công lý phải trả lại từng xu, từng giọt máu mà mẹ tôi đã đổ. Kể cả khi tôi từng mang họ Lục thì cũng không có nghĩa tôi là công cụ để ông ta làm giàu trên sự lừa dối và đau khổ. Cô nói rõ ràng trước tòa, từng từ như búa tạ nện xuống. Cả khán phòng im phăng phắc, đến mức có thể nghe thấy tiếng tim đập trong ngực từng người. Một luật sư Việt đại diện phía Lục Thị đứng dậy phản bác, nhưng giọng đã run rẩy. Thân chủ của tôi hoàn toàn không biết về việc hoán đổi giấy tờ này. Tất cả là do cấp dưới tự ý thao túng. Ái Tịch lạnh lùng nở nụ cười. Vậy xin hãy xem bức thư tay mà chính ông ta viết cho mẹ tôi. Yêu cầu bà biến mất khỏi thế giới này.
kèm theo số tiền 1 triệu USD và cam kết không bao giờ công khai đứa bé. Tôi đã tìm thấy nó trong két sắt của viện dưỡng sinh. Bức thư in lên màn hình LED, chữ viết siêu vẹo, nhưng rõ ràng là nét tay của Lục Gia Khải, chuyên gia thư pháp từng nhiều lần đấu giá tác phẩm. Cả tòa án vỡ òa trong làn sóng phẫn nộ. Chủ tọa yêu cầu tạm nghỉ để hội đồng xét xử thẩm tra bổ sung. Trong giờ giải lao, Ái Tịch đứng bên cửa sổ lớn, phía sau là ánh nắng chiều vàng, óng rọi vào gương mặt bình thản đến lạ. Cô đang chơi với lửa đấy, biết không? Một giọng đàn ông vang lên sau lưng, là luật sư chính của phía Lục thị. Tôi không chơi, tôi đang dọn sạch tàn tích của một đế chế bẩn thỉu. Cô quay đầu, ánh mắt lạnh như băng. Đừng tưởng ông ta còn quyền lực. Bây giờ sau khi tôi đệ đơn, hàng loạt tài khoản offshore của ông ta đã bị phong tỏa. Trần Thị đã vào cuộc. Giờ này, nhà băng ở Luxembourg đang đóng băng toàn bộ tài sản mang tên Lục Gia Khải. Ông ta chỉ còn lại cái tên và sẽ mất nốt nó. Khi phiên tòa mở lại, tòa tuyên nhận hồ sơ đủ điều kiện truy tố hình sự về hành vi tráo giấy tờ, làm giả hộ tịch, gian lận tài chính và rửa tiền xuyên quốc gia. Đồng thời, danh tính Ái Tịch được chính thức xác nhận là con ruột hợp pháp của Trần Lạc Văn và Trình Diệu Linh, không còn bất kỳ tranh chấp pháp lý nào. Giây phút bản án tạm thời được tuyên, máy quay toàn quốc phát trực tiếp khoảnh khắc cô bước ra khỏi tòa, không gục ngã, không khóc lóc, chỉ có một câu duy nhất khi phóng viên chen chúc, tôi không trả thù. Tôi chỉ sửa lại những gì lẽ ra phải đúng ngay từ đầu. Và chỉ trong 24 giờ sau đó, giá cổ phiếu Lục thị lao dốc không phanh, bị Ủy ban chứng khoán đình chỉ toàn bộ giao dịch, hàng loạt giám đốc cấp cao bị bắt khẩn cấp, còn Lục Gia Khải bị cưỡng chế điều tra, áp giải về trụ sở an ninh kinh tế quốc gia. Tối hôm ấy, Trần Lạc Văn tổ chức một buổi tiệc riêng, không báo chí, không hào nhoáng, chỉ có những người thân thiết và một chỗ ngồi dành riêng cho Ái Tịch chính giữa, bên cạnh ông. Từ giờ, con sẽ là Trần Ái Tịch, cổ đông chiến lược kiêm người thừa kế duy nhất của Trần Thị toàn cầu. Nhưng con vẫn có quyền từ chối, ông nhìn con gái, ánh mắt không còn lạnh lẽo mà chứa đựng cả niềm hy vọng lẫn day dứt. Cô không trả lời ngay, chỉ quay sang nhìn Thẩm Mặc Viên, người vẫn luôn âm thầm đứng sau, người từng nói, anh không cần em là ai, chỉ cần em là chính em. Cô cười nhẹ, giơ ly rượu, ánh mắt kiêu hãnh, tôi không từ chối, nhưng tôi cũng không thay đổi. Trần Thị hay không, tôi vẫn là Ái Tịch, người có thể tự bước qua lễ đường đổ nát, tự đứng lên giữa những kẻ đã từng chà đạp mình. Chuyến bay thương mại hạng thương gia mang mã hiệu VIP 287 đáp xuống phi trường Zurich trong đêm tuyết trắng, mang theo một cái tên vừa khiến cả giới kinh doanh châu Á dậy sóng. Trần Ái Tịch, thiên kim được Trần Thị Quốc tế chính thức công bố là người thừa kế, đại diện pháp lý mới nhất, cũng là gương mặt khiến Lục thị sụp đổ chỉ trong vòng chưa đầy 72 giờ. Nhưng khi bước xuống khỏi máy bay, cô gái trẻ ấy không mang theo vẻ kiêu ngạo của kẻ chiến thắng, mà ánh mắt lại mang một thứ chiều sâu lạnh lùng của người đã nhìn thấu cả vinh quang lẫn phản bội. Đoàn xe sang chờ sẵn bên ngoài, đội hộ tống an ninh, trợ lý pháp chế, đại diện chi nhánh châu Âu của Trần Thị đều cúi đầu chào khi cô xuất hiện. Nhưng người duy nhất cô gật đầu là người đàn ông mặc âu phục đen, mang kính, im lặng bước đến mở cửa xe cho cô, Thẩm Mặc Viên. Trên đường về trụ sở Trần Thị khu vực châu Âu, Ái Tịch không nói gì, chỉ nhìn qua cửa kính những tòa nhà phủ đầy tuyết, ánh mắt bình thản đến vô cảm. Em muốn em xuất hiện trong buổi họp cổ đông toàn cầu sáng mai. Em sẽ phát biểu chứ? Thẩm Mặc Viên hỏi, tay vẫn đặt nhẹ lên bìa hồ sơ. Em sẽ nói, nhưng không phải với tư cách con gái Trần Lạc Văn, mà với tư cách cổ đông lớn nhất, người sở hữu 38% cổ phần Trần Thị toàn cầu. Đó là điều họ cần nghe, đúng không? Cô không nhìn anh, nhưng giọng nói chắc nịch, không chừa một khoảng do dự. Sáng hôm sau, phòng họp hội nghị quốc tế tại Zurich chật kín những người quyền lực nhất, CEO các tập đoàn chi nhánh, cố vấn cấp cao, lãnh đạo ngân hàng đối tác, và những người từng nghi ngờ cô là đứa con ngoài giá thú, là vết nhơ của Trần Thị. Nhưng khi Ái Tịch bước lên bục phát biểu, không ai dám cười nhạo nữa.
Mái tóc búi cao, vest đen ôm gọn cơ thể, giọng nói sắc lạnh và gãy gọn. Cô không dùng lời hoa mỹ, chỉ đưa ra 3 con số. Tốc độ tăng trưởng cổ phiếu 12% chỉ sau 48 giờ kể từ khi cô nhận chức. Tổng giá trị tài sản hồi phục từ các tài khoản offshore của Trần Thị mà cô điều phối pháp lý thu hồi, và hợp đồng chiến lược ký kết với ngân hàng Geneva giúp giải ngân 1,2 tỷ đô la cho dự án Trần Thị Digital sắp triển khai. Tôi không cần quý vị công nhận tôi bằng huyết thống. Chúng ta đang ngồi đây vì lợi ích, và tôi đảm bảo lợi ích của quý vị sẽ nhân lên gấp đôi trong 3 quý tiếp theo. Cả hội trường vỗ tay như sấm dậy, những ánh mắt trước kia dè bỉu nay đã cúi đầu, còn những kẻ từng bỏ phiếu phủ quyết cô trở thành cổ đông chỉ biết im lặng. Cô ta không phải thiên kim đỏng đảnh, cô ta là một con sói mặc áo choàng lụa. Một lão cáo già ngân hàng thì thầm với người bên cạnh, nhưng ngay cả họ cũng không thể ngờ rằng con sói ấy còn mang trong mình một cơn giông tố chưa bùng nổ. Khi mọi thứ tưởng chừng đã ổn định, thì đúng lúc đó, một email được gửi thẳng đến hòm thư cá nhân của cô, không tên người gửi, không tiêu đề, chỉ có duy nhất một tập tin đính kèm. Khi mở ra, là một đoạn video quay lén, ghi lại cảnh trong bệnh viện tâm thần tại Singapore 10 năm trước, nơi mẹ cô, Trình Diệu Linh, từng bị giam giữ trái phép. Trong video, có một bóng người đứng trong bóng tối, giọng trầm khàn, cô ấy không được chết. Giữ mạng sống của bà ta, nhưng đừng để ai biết bà ta còn sống. Và điều khiến Ái Tịch chết lặng chính là người đó không phải Lục Gia Khải, mà là Thẩm Mặc Viên. Đôi mắt cô mở to, trái tim như bị bóp nghẹt. Cô đứng dậy, ném điện thoại xuống bàn, mặt trắng bệch. Mặc Viên, anh có gì để giải thích không? Người đàn ông vừa mới bước vào sau lưng, sắc mặt vẫn điềm tĩnh như cũ, không chối, không biện minh, chỉ chậm rãi nói, đúng là anh đã giữ mạng bà ấy. Nhưng em không biết, thời điểm đó, mẹ em đã bị ra lệnh thủ tiêu. Người ra tay chính là một phó chủ tịch Trần Thị, người không muốn em trở lại. Anh không thể làm gì hơn, chỉ có thể giữ bà sống. Trong im lặng, Ái Tịch nghẹn giọng, anh biết suốt 10 năm em đau đớn vì nghĩ mẹ đã chết, vậy mà anh im lặng. Cô gào lên, bàn tay run rẩy. Nếu anh không làm vậy, em sẽ chẳng sống đến hôm nay. Em tưởng Trần Thị chỉ có một Lạc Văn. Em tưởng ghế chủ tịch không dính máu sao? Giọng anh sắc lạnh, lột bỏ vỏ bọc dịu dàng thường ngày. Cuộc đối đầu giữa hai người từng sát cánh bên nhau nay trở thành vết dạn không thể hàn gắn. Ái Tịch rời khỏi trụ sở Zurich ngay trong đêm, không mang theo ai, không nói lời từ biệt. Cô đến Singapore, lần theo dấu vết từ đoạn video, đến bệnh viện cũ, nơi này đã đổi tên, nhưng trong phòng số 308 tầng áp mái, một người phụ nữ vẫn nằm đó, ánh mắt đờ đẫn, tóc bạc trắng, vẫn còn sống. Mẹ cô, Trình Diệu Linh, người đã bị giam giữ, tiêm thuốc loạn thần, xóa sạch danh tính, sống như cái bóng trong suốt 10 năm. Ái Tịch ngồi xuống bên cạnh, bàn tay run rẩy nắm lấy bàn tay gầy guộc ấy. Mẹ là con đây. Ái Tịch của mẹ không có lời đáp, chỉ có tiếng khóc nức nở bật ra từ chính cổ họng cô, tiếng khóc mà bao năm cô chưa từng cho phép mình phát ra. Nhưng rồi, điều khiến cô kinh hãi hơn là trong hồ sơ bệnh án, có dòng chữ đỏ ghi chú, bệnh nhân không được trả về, theo chỉ đạo của người giám hộ, Trần Lạc Văn. Trong căn phòng bệnh lạnh lẽo phủ ánh đèn vàng nhạt, Ái Tịch ngồi bất động như một pho tượng đá. Bên cạnh, mẹ cô vẫn thiêm thiếp trong cơn mê kéo dài nhiều năm, bị trói buộc bởi thuốc loạn thần và những năm tháng bị bức ép sống như một bóng ma. Tờ hồ sơ bệnh án với dòng lệnh đỏ như máu của Trần Lạc Văn như một nhát dao, cuối cùng cắm phập vào lòng tin mỏng manh còn sót lại trong cô. Cô không khóc nữa, bởi nước mắt đã cạn từ lúc biết rằng người duy nhất trên đời có thể yêu cô vô điều kiện lại, chính là người đã bị chính cha ruột cô tước mất thân phận và nhân phẩm. Trần Lạc Văn, người mà cô từng ngỡ là người cha khắc khổ, lạnh lùng vì thương cô sai cách, hóa ra lại là kẻ chủ mưu mọi bi kịch. Còn Thẩm Mặc Viên, người cô từng tin là trốn an toàn cuối cùng, thì lại là kẻ tiếp tay cho vở kịch ác mộng đó kéo dài suốt một thập kỷ. Ái Tịch rời khỏi bệnh viện khi trời vừa đổ mưa,
Nhưng khuôn mặt cô giáo hoảnh như thể bão giông trong lòng còn dữ dội hơn bất kỳ cơn mưa nào. Cô không nói gì, chỉ gửi một tin nhắn cho thư ký riêng, chuẩn bị họp báo. Tôi sẽ đưa ra thông báo chính thức. Buổi họp báo tổ chức tại khách sạn 5 sao giữa trung tâm Thượng Hải, thu hút toàn bộ giới truyền thông khu vực châu Á. Tên cô trở thành từ khóa nóng nhất chỉ sau một đêm. Những đồn đoán về việc Trần Ái Tịch rời trụ sở Zurich, đột ngột hủy tất cả lịch họp quốc tế, càng khiến tin đồn lan nhanh như lửa gặp gió. Khi cô bước lên sân khấu, máy quay chớp liên tục, mọi ánh mắt đổ dồn vào người phụ nữ trẻ trong bộ vest trắng, ánh mắt sắc như lưỡi dao mổ bụng kẻ thù. Không còn vẻ dịu dàng, không còn khí chất lạnh nhạt, giờ đây cô là một con phượng hoàng bốc cháy. Tôi, Trần Ái Tịch, với tư cách cổ đông kiểm soát 38% cổ phần Trần Thị, tuyên bố đình chỉ toàn bộ quyền hành pháp lý của Trần Lạc Văn tại Hội đồng Cổ đông Quốc tế, đồng thời tiến hành điều tra nội bộ về việc sử dụng quyền giám hộ cá nhân trái phép đối với bệnh nhân Trình Diệu Linh, mẹ ruột tôi. Một cơn chấn động khủng khiếp lan ra. Các cổ đông ngồi phía dưới thì thầm, đại diện pháp lý của hội đồng tái mặt. Chưa hết, Ái Tịch giơ một tập tài liệu dày cộp, đây là toàn bộ hồ sơ chứng minh sự tồn tại và tình trạng giam giữ phi pháp của bà Trình Diệu Linh trong 10 năm qua, được xác thực bởi 2 tổ chức nhân quyền độc lập. Tôi đã ủy quyền khởi kiện Trần Lạc Văn ra Tòa hình sự quốc tế về hành vi vi phạm nhân quyền và lạm quyền giám hộ. Một tràng pháo tay rải rác vang lên, không phải vì sự táo bạo, mà vì sự dũng cảm không khoan nhượng của người phụ nữ đang đứng đó, một mình tuyên chiến với toàn bộ hệ thống quyền lực đã từng tạo nên cô. Chiều cùng ngày, mạng xã hội nổ tung với đoạn clip phát biểu của Ái Tịch, chỉ vài giờ sau, hashtag thăng TRN cho mẹ đạt 8 triệu lượt tìm kiếm. Trong khi đó, tại trụ sở Trần Thị Bắc Kinh, Trần Lạc Văn đập vỡ tấm kính văn phòng, gào lên, đồ danh con, mày dám lật tao giữa thiên hạ à? Nhưng ông ta không ngờ, chính những việc làm của mình suốt một thập kỷ trước giờ trở thành lưỡi hái tử thần, quay ngược cắt cổ. Ông ta gọi liên tục cho Thẩm Mặc Viên, người mà ông từng sai khiến, từng tin là tuyệt đối trung thành, nhưng chỉ nhận được một câu lạnh băng từ trợ lý Mặc Viên. Ngài Thẩm đang bận thu dọn hành lý để ra đi theo lệnh của cổ đông kiểm soát. Từ giờ, ông ấy không còn thuộc quyền điều động của Trần Thị nữa. Trần Lạc Văn mặt trắng bệch, nhận ra bàn cờ mà ông ta dựng lên, giờ đây đã vỡ vụn dưới chân đứa con gái mà ông từng coi như quân cờ tạm bợ. Nhưng Ái Tịch không dừng lại. Cô triệu tập toàn bộ ban điều hành cấp cao, sa thải 2 phó tổng được xác minh có liên quan đến việc chuyển tiền bất hợp pháp sang quỹ đen, đình chỉ 3 giám đốc khu vực để điều tra hành vi đồng lõa trong vụ giám hộ mẹ cô. Sau 3 ngày, toàn bộ hệ thống nhân sự cấp cao Trần Thị gần như được lật lại từ đầu. Và rồi, một sự kiện bất ngờ xảy ra, Thẩm Mặc Viên gửi đơn xin từ chức, kèm theo toàn bộ tài liệu về dự án đầu tư trái phép của Trần Lạc Văn tại Indonesia, dự án mà nếu lộ ra, Trần Thị sẽ bị cấm vận bởi các tổ chức quốc tế về rửa tiền. Ái Tịch nhìn tập hồ sơ dày đặc đó, lòng phức tạp đến nghẹt thở. Dù giận, dù căm, cô vẫn không thể phủ nhận, nếu không có Thẩm Mặc Viên thu thập và bảo vệ suốt những năm qua, có lẽ cô không thể đứng vững mà trả thù. Cô đến gặp anh trong buổi chiều mưa tầm tã, nơi căn biệt thự nhỏ vùng ngoại ô Bắc Kinh, nơi họ từng bên nhau trong một mùa đông lạnh năm nào. Tại sao lại giao nó cho tôi? Cô hỏi, giọng khàn khàn. Anh ngồi lặng nhìn tách trà trên bàn, chậm rãi đáp, bởi vì tôi nợ em sự thật. Dù em có tha thứ hay không, tôi cũng muốn em nhìn thấy toàn bộ ván cờ. Em không phải quân cờ, em là người chơi. Ái Tịch quay lưng đi, nhưng giọng anh giữ cô lại, chỉ có điều, tôi chưa từng ngờ, ván cờ này kết thúc mà tôi lại là kẻ bị loại đầu tiên. Anh cười nhẹ, như tự giễu. Cô không đáp, cũng không nói lời tha thứ. Chỉ có cơn gió lạnh buốt bên ngoài cửa sổ là trả lời cho nỗi cô đơn vừa rơi xuống. Tối hôm đó, trên truyền thông quốc tế, Trần Ái Tịch tuyên bố một cuộc tái cơ cấu toàn diện Trần Thị, đồng thời ký kết một bản hợp đồng liên minh mới với tập đoàn Phoenix Holding.
cái tên từng bị Trần Thị chèn ép suốt 15 năm. Giới thương trường sững sờ, và kẻ duy nhất hiểu hàm ý thực sự của bản hợp đồng đó chính là Lục Gia Khải, người đã chà đạp cô trong lễ đường, giờ đang đứng trước nguy cơ bị xóa sổ toàn bộ cơ nghiệp bởi liên minh mới mà Ái Tịch vừa thiết lập. Và như thế, cơn bão thực sự mới chỉ bắt đầu. Tin tức về cuộc hợp tác chiến lược giữa Trần Thị và Phoenix Holding lan truyền với tốc độ chóng mặt như cơn sóng thần càn quét toàn bộ mặt trận tài chính châu Á. Các chuyên gia kinh tế chưa kịp lên bài phân tích thì cổ phiếu Lục Thị đã lao dốc không phanh, rớt liền 4 giá chỉ trong một phiên giao dịch, đánh dấu phiên giảm mạnh nhất trong suốt 30 năm tồn tại của tập đoàn Lục Thị. Nhưng điều khiến giới đầu tư bàng hoàng hơn là bản tin nội bộ bị rò rỉ giữa đêm, ghi rõ Trần Ái Tịch, người vừa trở thành đại diện pháp lý Trần Thị toàn cầu, sẽ dẫn đầu một chiến dịch mở rộng chuỗi cung ứng công nghệ ở toàn khu vực Đông Nam Á, trực tiếp đạp lên thị phần chính của Lục Thị vốn đang nắm độc quyền xuất khẩu linh kiện điện tử cao cấp. Và khi cái tên Lục Gia Khải xuất hiện trong danh sách đen đầu tiên bị Phoenix Holding từ chối hợp tác, toàn bộ hội đồng cổ đông Lục Thị như rơi xuống hố sâu địa ngục. Hắn ta ngồi lặng trong phòng họp, cả gương mặt lạnh băng, không một biểu cảm, nhưng ánh mắt đỏ rực như muốn thiêu rụi cả thế giới, bởi vì chỉ hắn hiểu rằng, cả là do một tay Ái Tịch sắp đặt, là cô, người phụ nữ mà hắn đã từng tự tay hủy hoại ngay giữa lễ đường năm đó, giờ đang trở lại, không phải với chiếc váy cưới trắng ngần ngập nước mắt, mà là chiếc váy vét quyền lực cùng ánh mắt sắc như dao cứa vào tim hắn từng nhát một. Ngày hôm sau, tin tức nội bộ từ tập đoàn Lục Thị cho thấy, một trong những quỹ đầu tư lớn nhất quyết định rút toàn bộ vốn góp khỏi dự án khu công nghiệp Nam Hải, dự án trị giá 600 triệu USD, từng được xem là trái tim tài chính của Lục Thị trong 3 năm tới. Không ai nói ra, nhưng tất cả đều biết, người đứng sau thương vụ rút vốn này chính là Ái Tịch, bởi giám đốc quỹ đầu tư đó từng là đối tác với Phoenix Holding. Và chỉ sau một buổi tiệc rượu kín đáo tại Thượng Hải, toàn bộ các chuỗi hợp tác dài hạn từng gắn bó với Lục Thị đồng loạt ra, thông báo ngưng giao dịch, gián tiếp đẩy cổ phiếu Lục Thị chạm đáy chỉ trong vòng một tuần. Truyền thông bắt đầu đặt câu hỏi, phải chăng Lục Thị sắp sụp đổ trước cơn bão mang tên Trần Ái Tịch, nhưng họ đâu biết rằng, đó mới chỉ là bước khởi đầu trong kế hoạch lật đổ âm thầm mà cô gái ấy đã âm thầm vạch ra từng bước, từng lớp, suốt gần 2 năm qua, sau ngày cô rời khỏi lễ đường trong đau đớn và nhục nhã. Trở lại với Lục Gia Khải, sau chuỗi thất bại liên tiếp, hắn bắt đầu cảm nhận được cảm giác bất lực dồn đến nghẹt thở. Căn biệt thự xa hoa từng là niềm kiêu hãnh của hắn nay, phủ một lớp không khí u ám. Lục lão phu nhân lên cơn tăng huyết áp nhập viện, các chi nhánh đồng loạt phản ứng vì bị siết dòng tiền, và ngay cả những kẻ từng theo hắn như hình với bóng, giờ cũng bắt đầu thì thầm bàn tán về việc đổi phe. Hắn ngồi trầm mặc trong phòng làm việc, trước mặt là bức ảnh cưới mà ngày xưa hắn từng chuẩn bị cho lễ cưới với Ái Tịch. Chỉ tiếc là cô chưa bao giờ được mặc chiếc váy cưới đó bước lên thảm đỏ cùng hắn, bởi chính hắn đã đạp cô xuống bùn trong ngày đáng lẽ phải hạnh phúc nhất cuộc đời cô. Và giờ thì sao? Cô trở lại, từng bước bóp nát từng viên gạch dưới chân hắn, từng hợp đồng, từng đối tác, từng người một. Cô xóa sổ toàn bộ những gì từng là niềm kiêu hãnh của hắn, không bằng cách la hét hay thù hận ồn ào, mà bằng sự im lặng tàn nhẫn như dao găm cắm thẳng vào tim hắn từng ngày từng giờ. Đúng lúc đó, một phong thư đặc biệt được gửi đến văn phòng chủ tịch Lục Thị, không ghi người gửi, không có dấu bưu điện, chỉ vỏn vẹn một dòng trên giấy đen mực bạc. Anh có từng hối hận chưa? Hắn siết chặt phong thư, cảm giác lần đầu tiên trong đời mất kiểm soát hoàn toàn, bởi lần đầu tiên hắn thấy mình bé nhỏ đến mức chẳng thể phản đòn, không thể gọi cô đến, không thể giải thích, không thể nài xin, không thể làm gì ngoài việc ngồi đó nhìn từng phần của đế chế mình xây nên sụp đổ dưới gót giày một người phụ nữ, người mà hắn đã từng ngỡ là vô hại. Trong khi đó, Ái Tịch vẫn tiếp tục chiến lược không cho kẻ thù thở nổi. Cô mở rộng một loạt thương vụ sát nhập mang tính chốt hạ, mua lại 17% cổ phần của một công ty con thuộc hệ thống cung ứng Lục Thị,
đồng thời rót vốn vào công ty khởi nghiệp chuyên công nghệ AI, chính là nơi em trai của Lục Gia Khải đang làm giám đốc điều hành. Thông qua đó, cô nắm giữ quyền biểu quyết gián tiếp, gây ra mâu thuẫn nội bộ giữa hai anh em nhà họ Lục, và chính mâu thuẫn ấy là mồi lửa thiêu rụi uy tín của Gia Khải trong hội đồng cổ đông. Chỉ trong một phiên họp, hắn bị tước quyền điều hành trực tiếp, thay vào đó là nhóm điều phối do chính các nhà đầu tư lớn đề cử, một cái tát lặng lẽ nhưng đau điếng vào danh dự hắn. Nhưng điều khiến Gia Khải gần như sụp đổ tinh thần chính là khi hắn tình cờ bắt gặp Ái Tịch trong một buổi tiệc từ thiện giới tài phiệt. Cô bước xuống xe Rolls Royce màu bạc, váy dạ hội xanh thẫm bó sát, ánh mắt lạnh và thần thái kiêu hãnh như nữ hoàng. Bên cạnh là một người đàn ông phương Tây, cổ đông mới của Trần Thị. Và hắn biết rõ, cô đang dùng chính hình ảnh mình ngày trước từng đau khổ vì hắn để đối đầu lại hắn bằng vũ khí mạnh nhất, sự lãng quên. Bởi điều đau nhất không phải là bị ghét, mà là bị quên như thể chưa từng tồn tại. Cô đi ngang qua hắn, không một ánh nhìn, không một câu chào, như thể hắn chỉ là không khí. Và hắn, lần đầu tiên trong đời, hiểu thế nào là cảm giác bị nghiền nát bởi chính người mà hắn đã từng xem thường. Tối hôm đó, hắn trở về biệt thự, uống rượu một mình đến gần sáng. Trong cơn say mơ hồ, hắn nhớ lại ngày đầu gặp Ái Tịch, cô gái nhỏ ngồi ở quán cà phê sách, ánh mắt trong veo, giọng nói dịu dàng kể hắn nghe về những giấc mơ, về hy vọng làm việc thiện, về việc muốn mở một trung tâm dành cho trẻ mồ côi, tất cả như những thước phim quay ngược, và hắn hiểu, chính mình đã phá hủy người con gái ấy, biến cô từ một người tin vào ánh sáng, trở thành kẻ cầm dao bước vào bóng tối, nhưng giờ có hối hận cũng vô ích, bởi mọi thứ đã quá muộn. 3 ngày sau khi mất quyền điều hành Lục Thị, Lục Gia Khải biến mất khỏi toàn bộ hệ thống truyền thông, các nhà báo không tìm thấy bất kỳ phát ngôn nào từ phía hắn. Văn phòng chủ tịch Lục Thị bị phong tỏa, điện thoại tắt máy, không một ai biết hắn đang ở đâu, nhưng Ái Tịch thì biết, cô biết hắn không phải kiểu người dễ dàng chấp nhận thất bại, càng không phải người cam tâm nhìn kẻ khác dẫm nát lòng kiêu hãnh của mình mà không phản đòn, và đúng như cô đoán, đêm thứ 3, hắn xuất hiện trước biệt thự Trần gia, không hẹn trước, không báo trước, không hộ vệ, không xe đưa đón, chỉ là một bóng người cô độc đứng trong màn mưa lất phất, ánh mắt đỏ rực như ma quỷ, tay cầm theo chiếc hộp gỗ cũ kỹ, vật duy nhất còn sót lại từ thời hai người còn bên nhau. Bên trong là những bức ảnh chụp lén cô khi ngủ gục bên bàn làm việc, là mẩu giấy cô viết tay khi nhắn hắn đừng bỏ bữa sáng, là sợi dây chuyền nhỏ xíu hắn từng trộm mua cho cô rồi giấu dưới gối. Tất cả là những thứ tưởng đã vứt đi từ lâu, nhưng hóa ra hắn giữ lại hết, cất sâu đến mức chính hắn cũng không dám nhìn lại. Cho đến bây giờ, khi mất hết, hắn mới mang nó đến, không phải để níu kéo, mà là để tuyên chiến lần cuối. Cô muốn tôi chết đúng không? Muốn Lục Thị sụp đổ, muốn tôi quỳ xuống trước, cô xin lỗi vì năm đó bỏ cô lại lễ đường. Được, Trần Ái Tịch, tôi sẽ cho cô điều đó, nhưng sau cùng, tôi muốn cô nhớ, người kéo cô ra khỏi viện mồ côi năm 18 tuổi, là tôi, người dạy cô cách uống rượu, cầm dao gọt táo, là tôi, người lần đầu tiên gọi cô là người phụ nữ của tôi, cũng là tôi. Cô có thể xóa sạch mọi thứ, nhưng không thể xóa tôi khỏi trí nhớ của cô. Hắn nói, giọng khàn đặc như lưỡi dao rỉ máu, ánh mắt không còn hận thù, chỉ còn tuyệt vọng lẫn cố chấp. Ái Tịch nhìn hắn không chớp mắt, ánh mắt cô lạnh đến mức có thể khiến người khác ngạt thở, gương mặt không biểu cảm, nhưng từng lời cô thốt ra như từng viên đạn găm thẳng vào ngực hắn. Anh sai rồi, Lục Gia Khải, người kéo tôi ra khỏi viện mồ côi không phải anh, mà là Trần Cảnh Huy, cha ruột tôi. Người dạy tôi cầm dao không phải anh, mà là chính vết thương anh để lại khiến tôi phải học cách tự bảo vệ mình. Và người đầu tiên gọi tôi là người phụ nữ của hắn, đúng là anh, nhưng cũng là người đầu tiên đạp tôi xuống bùn. Đừng nhầm lẫn giữa việc tôi từng yêu anh và việc anh từng yêu tôi. Vì nếu anh yêu tôi, anh đã không biến tôi thành một bản sao tan vỡ. Cô quay lưng, không thèm nhìn chiếc hộp hắn đặt dưới chân, cũng không bước ra khỏi hiên nhà để tránh mưa cho hắn. Bởi vì với cô, cuộc chiến đã kết thúc, cô thắng, hắn thua, không cần thêm bất cứ hồi kết bi lụy nào nữa. Nhưng Lục Gia Khải không quay đầu,
Không bỏ đi, hắn rút ra từ áo khoác một USB màu đen, loại ổ mã hóa mà chỉ giới ngân hàng hoặc hacker mới dùng, và ném vào khoảng không trước mặt cô. Ánh mắt thách thức đến cực độ, trong đó là hợp đồng ngầm của Phoenix Holdings 3 năm trước với quỹ đầu tư Frontier, thứ mà nếu tôi công bố, cổ phiếu Trần Thị sẽ tụt giá 40% trong 24 giờ. Một nút bấm thôi, Ái Tịch. Một nút bấm, cô sẽ rơi xuống lại vũng bùn như năm nào. Còn tôi, không còn gì để mất. Cô muốn chơi, tôi sẽ cùng cô chết. Ái Tịch không ngạc nhiên, thậm chí không chớp mắt, cô biết hắn còn con át chủ bài nào đó, bởi vì Lục Gia Khải chưa bao giờ là kẻ dễ buông xuôi, nhưng điều hắn không biết là cô đã tính đến nước cờ này từ 2 năm trước, khi lần đầu tiên quyết định trở lại. Cô nhẹ nhàng nhấc USB lên, giọng vẫn lạnh tanh, tôi biết vụ này. Và tôi cũng biết người đứng sau hợp đồng là ai, mẹ kế của anh. Anh tưởng tôi ngồi yên suốt 2 năm là để quên anh à? Không, là để tôi moi ra từng bí mật bẩn thỉu nhất của Lục Gia, từng giao dịch rửa tiền, từng thương vụ trốn thuế, từng hồ sơ song song lập ở đảo Cayman. Tôi có đủ để bóp chết toàn bộ dòng máu Lục Gia chỉ với một cái nhấn Enter. Nhưng tôi không làm, vì tôi muốn anh tự nhìn thấy anh mất tất cả, từng chút một, trong vô vọng. Im lặng bao trùm không gian, chỉ còn tiếng mưa rơi tí tách trên mái ngói biệt thự. Lục Gia Khải gục xuống, không phải vì bị đe dọa, mà vì lần đầu tiên hắn biết thế nào là bị đánh gục hoàn toàn, không phải bởi súng đạn, mà bởi một người phụ nữ mà hắn từng nghĩ là món đồ chơi trong tay. Sáng hôm sau, tin Lục Gia Khải nhập viện vì sốc thần kinh và mất ngủ cấp lan truyền khắp giới tài chính. Một số nguồn tin còn cho biết hắn bị rối loạn hoang tưởng nhẹ, có dấu hiệu trầm cảm và được khuyến cáo nghỉ vô thời hạn để điều trị tâm lý. Còn Ái Tịch thì không lên tiếng, không phát ngôn, không hả hê, không xuất hiện, chỉ tiếp tục xuất hiện trong những buổi hội thảo toàn cầu, những cuộc họp kín với các quỹ đầu tư hàng đầu, trong những bản tin tài chính với dòng chữ CEO Trần Thị, người phụ nữ quyền lực nhất Đông Nam Á năm nay. Đó là cách cô trả thù, lặng lẽ, âm thầm, nhưng nhấn chìm toàn bộ quá khứ. 6 giờ sáng, Ái Tịch bước vào phòng làm việc của Trần Thị. Ánh nắng đầu ngày vừa xuyên qua lớp kính chống tia UV tạo thành dải ánh sáng mờ ảo vắt ngang bàn họp. Một cảnh tượng yên tĩnh đến mức hoàn hảo, nếu không có tệp hồ sơ màu xám lặng lẽ nằm giữa bàn, không có tên người gửi, chỉ có 2 chữ viết tay nguệch ngoạc, sự thật. Cô mở ra, từng trang giấy photocopy rơi xuống, đó là bảng sao kê tài chính từ năm 1998, hợp đồng mua bán cổ phần tại một ngân hàng Thụy Sĩ, cùng bản sao giấy chứng tử của một người phụ nữ tên Lâm Nhã Tịnh, mẹ cô. Nhưng điều khiến Ái Tịch sững sờ không phải giấy chứng tử, mà là dòng chú thích nhỏ in đỏ ở cuối văn bản, tử vong do tai nạn xe, nhưng không có xác. Tim cô đập mạnh, cảm giác lạnh chạy dọc sống lưng như thể vừa bị ai dội thẳng thau nước đá giữa mùa đông. Mẹ cô, người mà cô luôn tin là đã mất vì tai nạn, không có thi thể, không có tang lễ chính thức, chỉ có một giấy chứng tử sơ sài và ký tên bởi Lý Nhã Phương, mẹ kế của Lục Gia Khải. Cái tên ấy như một mũi tên xuyên ngược quá khứ, kéo cô về thời điểm năm cô 7 tuổi, khi mẹ đột nhiên biến mất sau một chuyến công tác nước ngoài. Cảnh sát kết luận là tai nạn, nhưng không ai cho cô nhìn mặt mẹ lần cuối, và từ đó đến nay, cô luôn sống với một vết cắt chưa bao giờ liền miệng. Ái Tịch siết chặt bản giấy trong tay, nhưng một trang nữa rơi xuống, là hình chụp camera lén từ một cơ sở điều dưỡng cao cấp tại Bắc Kinh. Góc chụp mờ, nhưng người phụ nữ trong ảnh, tóc bạc trắng, gầy gò, đôi mắt trống rỗng đang được dìu đi giữa hai y tá, lại có khuôn mặt giống hệt mẹ cô. Dưới bức ảnh là ghi chú tay bằng mực đen, bệnh nhân LNT, vào viện từ năm 2000, chẩn đoán, sang chấn tâm lý mất trí nhớ, chi phí điều trị do tập đoàn Lục Thị chi trả. Mọi thứ trong đầu Ái Tịch như sụp đổ, không còn là một kịch bản trả thù nữa, mà là một trận động đất đánh bật toàn bộ niềm tin về quá khứ, về mẹ cô, về cái chết được ngụy tạo hoàn hảo suốt 20 năm qua. Tại sao Lục Thị lại trả tiền điều trị cho mẹ cô? Tại sao người ký giấy tử là mẹ kế của Lục Gia Khải?
Và vì sao tất cả điều đó lại trùng khớp một cách khủng khiếp với thời điểm cha cô, Trần Cảnh Huy, từng nói lấp lửng rằng con không nên đào lại chuyện năm xưa, vì có những thứ chôn rồi là để yên. Không, cô không thể để yên. Cô mở máy tính, tìm đến địa chỉ viện điều dưỡng ghi trong hồ sơ, đặt vé bay nội địa ngay trong ngày. Không một trợ lý, không xe đưa đón, chỉ có một mình và 300 câu hỏi, không có lời đáp gào thét trong đầu. 4 giờ chiều, cô đứng trước cổng viện Tâm An, một cơ sở điều trị thần kinh kiêm chăm sóc bệnh nhân mãn tính, an ninh nghiêm ngặt, không nhận bệnh nhân bên ngoài nếu không có giới thiệu đặc biệt, nhưng Ái Tịch không cần thuyết phục nhiều, chỉ cần quét mã nhận dạng doanh nghiệp do chính Trần Thị tài trợ, cửa lập tức mở ra. Y tá dẫn cô vào phòng số 213, nơi bệnh nhân Lanete đang được chăm sóc theo chế độ đặc biệt. Bà ngồi lặng lẽ bên cửa sổ, ánh mắt lơ đãng nhìn ra vườn cây không một biểu cảm, nhưng khi Ái Tịch bước vào, bà bỗng giật mình, ánh mắt chớp liên tục, rồi đột nhiên bật khóc. Không nói một lời nào, bà đưa tay run rẩy chạm vào gương mặt cô như thể muốn xác nhận đây là thật. Ái Tịch chết lặng, cô không dám tin người đàn bà đang ngồi trước mặt mình là mẹ, người đã từng ôm cô ngủ những ngày mùa đông lạnh nhất, người từng dạy cô viết chữ tình đầu tiên, giờ đây tóc trắng như tuyết, mắt mờ và ký ức chỉ còn là bóng tối. Phải mất gần 1 giờ, cô mới được bác sĩ điều trị chính xác nhận bệnh nhân mất trí nhớ do cú sốc lớn, có phản ứng khi gặp người quen, nhưng không thể nhớ chi tiết, đặc biệt là về thời điểm tai nạn. Hồ sơ ban đầu được gửi từ Hồng Kông, người ký cam kết chi trả là Lý Nhã Phương, hiện không còn liên hệ được. Chúng tôi đã thử liên hệ với Lục Thị, nhưng vô hiệu. Trở về khách sạn tối hôm đó, Ái Tịch không ngủ, cô mở từng tập tài liệu, lần theo các khoản thanh toán từ tài khoản phụ của Lục Thị, nơi có dấu hiệu chuyển tiền đều đặn suốt 23 năm, vào tài khoản viện Tâm An. Cô gọi cho Trần Cảnh Huy lúc nửa đêm, không vòng vo, mẹ con còn sống. Phía đầu dây im lặng rất lâu, cuối cùng ông chỉ thở dài, cha biết, nhưng con chưa sẵn sàng để nghe sự thật năm đó. Lâm Nhã Tịnh từng là người yêu cũ của Lục Minh, cha của Gia Khải. Sau này ông ấy lấy mẹ kế của hắn. Khi con chưa ra đời, bà từng bị ép ký đơn chuyển nhượng một dự án bất động sản lớn ở Chu Hải cho Lục Thị. Bà không chịu, 1 tháng sau thì gặp tai nạn, không ai cứu kịp. Còn cha bất lực. Họ dọa nếu cha điều tra, con sẽ mất mẹ thật sự. Vậy nên cha im lặng suốt 20 năm. Ái Tịch không khóc, cô cũng không run, chỉ cảm thấy tim mình như vừa bị bóp nghẹt trong tay một con mãng xà khổng lồ, tên là sự thật. Tất cả bắt đầu không phải vì yêu hay thù, mà là tiền và quyền, là tranh đoạt, là xâm chiếm. Gia đình cô là nạn nhân, còn Lục Gia là kẻ đạo diễn. Lục Gia Khải, hắn có biết chuyện không? Hay hắn cũng chỉ là con cờ trong trò chơi của chính gia đình mình? Dù thế nào, một điều cô biết chắc, cuộc chiến của cô chưa kết thúc. Mục tiêu kế tiếp không còn là trả thù tình yêu, mà là lật đổ toàn bộ tội lỗi đã được che giấu suốt 2 thập kỷ dưới cái tên tập đoàn Lục Thị. Buổi sáng hôm sau, Ái Tịch đứng trước gương, bộ vest đen cắt may tỉ mỉ ôm sát lấy dáng người mảnh khảnh, nhưng đầy quyền lực, gương mặt lạnh lùng gần như không mang theo cảm xúc nào, ngoài sự điềm tĩnh chết chóc. Cô đặt cuộc hẹn với Lý Nhã Phương tại phòng hội nghị khách sạn Marriott, nơi từng là nơi tổ chức các bữa tiệc xã giao giữa giới thượng lưu Hồng Kông, và chính là nơi năm đó, vụ chuyển nhượng dự án Chu Hải được ký kết trong bóng tối. Không có bất kỳ cuộc họp báo nào, không một ai biết cuộc gặp này đang diễn ra, ngoài 3 người, Ái Tịch, luật sư riêng của cô, và bà ta, người đàn bà từng ép mẹ cô biến mất khỏi thế giới này như chưa từng tồn tại. Khi Lý Nhã Phương bước vào phòng, bà vẫn mang dáng vẻ quý phái, cổ áo đính đá quý lấp lánh, ánh mắt cao ngạo như thể cả đời chưa từng nếm mùi thất bại. Nhưng khi bà nhìn thấy Ái Tịch, người đang đứng tựa vào bàn với ánh mắt sắc như dao găm, bà hơi khựng lại, rồi bình thản ngồi xuống, cười nhạt, tôi đoán là cô đã tìm ra rồi. Không cần mở đầu dài dòng, Ái Tịch đặt bản sao giấy chuyển khoản, hồ sơ bệnh viện và giấy tờ ủy quyền thanh toán trước mặt bà ta. Lý Nhã Phương, tôi không quan tâm bà là ai trong giới tài phiệt,
hay là mẹ kế của Lục Gia Khải. Tôi chỉ muốn biết tại sao bà lại ép mẹ tôi ký chuyển nhượng tài sản, rồi dựng hiện trường tai nạn để đưa bà ấy vào trại tâm thần suốt 20 năm. Một cái nhếch môi đầy ẩn ý, bà ta rót trà, chậm rãi nói, vì mẹ cô là một con đàn bà ngu ngốc dám cản đường tôi. Bà ta từ chối bán đất, từ chối chia cổ phần với Lục Minh, còn dám công khai đe dọa vạch mặt ông ấy khi biết tôi và ông ấy ngoại tình. Nếu bà ta không biến mất, thì gia tộc Lục Thị sẽ chẳng bao giờ có được trọn vẹn dự án ở Chu Hải. Mà cô biết đấy, tiền thì không chờ ai. Vậy bà giam giữ bà ấy suốt 20 năm chỉ vì tiền. Ái Tịch hỏi, tay siết chặt đến mức móng tay in hằn lên lòng bàn tay. Không, tôi giam bà ta lại vì tôi không thể để một người đàn bà như vậy quay lại phá vỡ những gì tôi đã mất cả đời gây dựng. Còn cô thì sao, Ái Tịch? Cô nghĩ mình đang là ai? Một đứa con gái mười mấy năm lưu lạc, quay về với thân phận thiên kim, tưởng có chút tiền và quyền là đủ để chống lại tôi sao? Giọng bà ta mang theo sự miệt thị sâu cay, nhưng Ái Tịch không phản ứng. Cô rút từ cặp hồ sơ cuối cùng ra một tệp tài liệu, giấy phép điều tra tư nhân được ký bởi bên thứ ba quốc tế, ghi rõ chi tiết từng lần chuyển tiền bất hợp pháp từ tài khoản cá nhân Lý Nhã Phương sang các công ty offshore ở đảo Cayman, được dùng để tẩy trắng số tiền liên quan đến tham nhũng trong các dự án hạ tầng công. Tôi không cần chống lại bà bằng tay không, tôi có luật, có chứng cứ và có dư luận. Chỉ cần một cú nhấn nút, hồ sơ này sẽ được gửi tới 3 cơ quan truyền thông lớn nhất cùng lúc. Vậy nên tôi hỏi lại, bà chọn im lặng hay muốn cả đế chế Lục Thị sụp đổ cùng với danh tiếng của bà? Căn phòng rơi vào tĩnh lặng. Lý Nhã Phương không nói gì trong gần 1 phút. Ánh mắt bà ta co rút như bị dồn vào đường cùng. Rồi như một con rắn bất ngờ tuột vỏ, bà cười lạnh, cô không biết mình đang đối đầu với thứ gì đâu. Cô tưởng mẹ cô là nạn nhân à? Bà ta từng suýt khiến tôi chết trong một vụ tai nạn dàn dựng, cô có tin không? Vậy để tòa án quyết định. Ái Tịch đứng dậy, thu hết tài liệu vào túi. Trước khi bước ra khỏi phòng, cô quay đầu lại, ánh nhìn thẳng bắn như mũi tên. Còn một điều bà chưa biết, mẹ tôi tỉnh lại rồi. Và bà ấy nhớ tên bà. Bỏ mặc Lý Nhã Phương với khuôn mặt tái nhợt ngồi chôn chân trong im lặng, Ái Tịch bước ra ngoài. Trời hôm đó không nắng, nhưng lòng cô rực cháy như có ngọn lửa hận thù thiêu đốt từ sâu trong huyết quản. Cô đã từng nghĩ chỉ cần trả thù Lục Gia Khải là đủ, nhưng giờ đây, cô hiểu, chỉ khi cả những kẻ từng che giấu tội ác năm xưa phải đền tội, thì ký ức của mẹ cô, danh dự của Trần gia và cả chính cuộc đời cô mới thực sự được giải thoát. Tối hôm đó, trên các diễn đàn tài chính và báo điện tử lớn, một tin chấn động xuất hiện, bí mật tài chính Lục Thị bị rò rỉ, hàng chục triệu USD chảy vào các tài khoản mờ ám, nghi vấn rửa tiền qua trung gian từ hơn 20 năm trước. Và ngay trong đêm, cổ phiếu Lục Thị giảm kịch sàn. Lục Gia Khải, người vừa ra khỏi trại tạm giam chưa đầy 1 tuần, đập nát ly rượu trong phòng khi thấy tên mẹ mình bị réo khắp mạng xã hội với hashtag Thăng Nu Hoang Loa Đôi. Hắn gọi điện cho mẹ, nhưng không ai bắt máy. Hắn lao đến biệt thự riêng của bà ta, thì thấy mọi tài liệu đã bị niêm phong, camera an ninh bị rút sạch ổ cứng. Một dòng tin nhắn duy nhất gửi đến điện thoại hắn từ số ẩn danh, Gia Khải, có lẽ đây là lúc anh nên biết ai là người thật sự đứng sau việc mẹ ruột anh mất tích năm 10 tuổi. Lần đầu tiên trong đời, Lục Gia Khải nhận ra mình chẳng biết gì về quá khứ của chính gia đình mình. Và người con gái anh từng đẩy xuống đáy vực trong ngày cưới ấy, giờ đây đang ngồi trên đỉnh cao, cầm chìa khóa mở từng cánh cửa bí mật tối tăm nhất mà cả gia tộc anh đã chôn vùi. Nhưng điều anh không ngờ là cô chưa dừng lại. Đêm đó, Lục Gia Khải ngồi một mình trong phòng tối, ánh đèn tắt hết, chỉ còn ánh sáng xanh yếu ớt từ màn hình máy tính hắt lên gương mặt u ám của hắn. Những ngón tay lần lượt gõ lên bàn phím truy cập từng tài liệu bảo mật mà không ai nghĩ hắn còn lưu giữ. Từng dòng thông tin hiện ra như lưỡi dao lướt ngang qua từng tầng ký ức ngủ quên trong đầu hắn. Hắn không thể ngờ rằng người phụ nữ hắn luôn xem là mẹ ruột, là trụ cột của gia tộc,
lại đứng sau màn kịch khủng khiếp đã chôn vùi sự thật về cái chết của mẹ đẻ hắn. Tên bà ấy là Lâm Hinh Nhi, một cái tên mà trong hồ sơ bệnh viện từng ghi, mất tích, không rõ nguyên nhân, bỏ rơi con nhỏ và mất liên lạc từ năm hắn vừa tròn 5 tuổi. Nhưng Lục Gia Khải nhớ rất rõ, hắn từng thấy một người phụ nữ với đôi mắt ướt như sương sớm, hay đứng trước cổng trường mẫu giáo nhìn hắn rồi quay đi. Khi ấy hắn chỉ nghĩ là người lạ mặt, giờ nghĩ lại mới thấy tim đau như dao cắt, bởi vì người phụ nữ đó rất có thể chính là mẹ hắn, là người bị thay thế bằng cái bóng hào nhoáng của Lý Nhã Phương, người phụ nữ suốt bao năm qua dùng tình yêu giả tạo để biến hắn thành con tốt trên bàn cờ quyền lực. Hắn lập tức liên lạc với Chu Chính, người thư ký cũ từng phục vụ cha hắn năm xưa, người đã bị đuổi việc không rõ lý do ngay sau khi Lâm Hinh Nhi biến mất, nhưng theo một nguồn tin riêng, người đàn ông này từng giữ một bản sao hợp đồng chia tài sản nội bộ trước khi bị hủy. Khi Gia Khải đến khu nhà trọ cũ nát nằm ven bờ sông, nơi Chu Chính đang sống lẩn trốn, ông ta vừa mở cửa vừa run tay, ánh mắt đầy hoảng loạn. Cậu đến tìm tôi làm gì? Tôi đã chôn chuyện đó rồi, tôi cần biết sự thật về mẹ tôi, về cái đêm bà ấy biến mất. Lục Gia Khải siết chặt vai người đàn ông, đôi mắt đỏ ngầu như thú dữ. Chu Chính im lặng rất lâu rồi thở dài, kéo từ trong tủ ra một bọc giấy bạc dày cộp, rút ra một đoạn băng ghi âm cũ kỹ, giọng run rẩy. Đây là đoạn ghi âm đêm bà Hinh Nhi bị đưa vào trại tâm thần. Bà ấy gào thét bảo có người muốn giết, muốn cướp con, nhưng ông Lục Minh, cha cậu, đã ký giấy đưa bà ấy đi vì tin rằng bà ấy mắc hoang tưởng. Nhưng tôi biết bà ấy hoàn toàn tỉnh táo. Tôi đã nghe, tôi đã giữ lại, vì sợ một ngày ai đó như cậu sẽ cần đến. Tay run run cắm tai nghe, Lục Gia Khải lặng người khi giọng nói của mẹ hắn vang lên trong loa. Tôi không điên, là bà ta. Chính Lý Nhã Phương bỏ thuốc tôi. Tôi không ký bất kỳ cái gì. Con tôi, ai đó hãy cứu con tôi. Tiếng gào, tiếng khóc, tiếng va đập dữ dội. Và rồi, một tiếng tát vang lên, theo sau là giọng lạnh tanh của một người phụ nữ, muốn giữ thằng bé sao? Vậy xuống địa ngục mà giữ. Âm thanh ấy khiến hắn như chết lặng, tay buông rơi chiếc máy ghi âm, linh hồn như bị tách khỏi cơ thể. Mọi ký ức về người mẹ hiền lành mà hắn từng biết, giờ đây như mây mù bị gió lớn cuốn phăng, để lộ ra thứ sự thật trần trụi và độc ác đến tận cùng. Sáng hôm sau, không còn là một Lục Gia Khải ngạo nghễ trong bộ vest Armani, hắn mặc áo khoác đen kín cổ, đeo kính râm, một mình bước vào viện tâm thần Hồng Phát, nơi năm xưa mẹ hắn từng bị đưa vào. Hắn đích thân gặp viện trưởng cũ, hiện đã về hưu, nhưng khi thấy Gia Khải, ông lão không hề bất ngờ, chỉ lắc đầu và nói, tôi chờ ngày này 20 năm rồi. Sau vài phút trao đổi, ông ta lặng lẽ đưa cho hắn một phong bì, bên trong là hồ sơ bệnh án gốc của Lâm Hinh Nhi, không có chẩn đoán bệnh lý nào cụ thể, chỉ có duy nhất một dòng chữ nguệch ngoạc do bác sĩ trực ca ghi lại, bệnh nhân không có dấu hiệu loạn thần, phản ứng tốt với liệu pháp ánh sáng, không phù hợp với chuẩn chẩn đoán ICD-10. Nghĩa là mẹ hắn hoàn toàn tỉnh táo. Hắn đứng bất động rất lâu, rồi quay đi, nói một câu duy nhất, cảm ơn, tôi sẽ đưa bà ấy về. Lúc này, trên mạng xã hội, từng đoạn video rò rỉ tiếp tục xuất hiện. Hình ảnh Lý Nhã Phương ăn mặc lộng lẫy đi ra từ một cơ sở điều dưỡng tư nhân bị tung lên, kèm dòng caption, kẻ đứng sau 20 năm địa ngục của mẹ thiên kim ái tịch là ai. Nhưng Lục Gia Khải không quan tâm dư luận nữa, hắn chỉ muốn gặp người phụ nữ ấy, mẹ ruột hắn, và nhìn thẳng vào đôi mắt bà mà hắn từng bỏ quên suốt thời thơ ấu. Nhưng khi hắn đến bệnh viện tư nơi ái tịch đang giữ bà Lâm Hinh Nhi an toàn, hắn bị chặn lại. Người đứng chặn trước mặt hắn là Trần Ái Tịch. Anh đến đây làm gì? Lại muốn diễn thêm một màn hối hận muộn màng nữa sao? Giọng cô sắc lạnh. Lục Gia Khải không còn đôi mắt kiêu ngạo hay gương mặt lạnh như băng ngày nào, mà chỉ có sự mỏi mệt và ăn năn thật sự. Ái Tịch, tôi biết tôi không có quyền xin gì cả, nhưng cho tôi được gặp mẹ tôi một lần. Chỉ một lần thôi. Cô im lặng, nhìn hắn thật lâu, rồi đáp, không phải tôi ngăn anh. Chính bà không muốn gặp anh. Bà bảo, đứa con mà suốt 20 năm qua không tin mình, không nhận ra mình,
thì có gặp cũng chỉ thêm đau lòng. Câu nói đó như đâm xuyên tim hắn. Hắn khuỵu xuống ngay tại hành lang bệnh viện, hai tay ôm mặt. Ái Tịch lặng lẽ quay đi, bước vào trong. Nhưng vài phút sau, cô quay lại, đặt vào tay hắn một phong thư nhỏ. Tôi không thay đổi được quyết định của bà ấy, nhưng bà bảo, nếu có ngày anh biết sự thật, hãy đọc lá thư này. Rồi cô bỏ đi, không ngoảnh lại. Khi chỉ còn lại mình với bức thư ấy, Lục Gia Khải mở ra, từng dòng chữ tay của mẹ hắn run rẩy hiện lên như từng nhát dao. Gia Khải của mẹ, nếu con đang đọc thư này, nghĩa là con đã biết tất cả rồi. Mẹ chưa từng giận con, mẹ chỉ giận bản thân mình bất lực để bảo vệ con khỏi lũ sói đội lốt người. Mẹ tha thứ cho con, và mẹ sẽ sống nốt phần đời còn lại thật bình an, không oán trách ai nữa. Nhưng con, nếu con còn một chút máu nóng của mẹ trong người, hãy thay mẹ dọn sạch tất cả rác rưởi trong cái nhà đó. Đừng để ai khác bị hủy hoại như mẹ từng bị. Đêm đó, một Lục Gia Khải khác ra đời. Không còn là vị tổng tài máu lạnh thao túng thị trường, mà là một người đàn ông mang hai mảnh trái tim vỡ vụn. Một vì sự phản bội của chính mình, một vì tình yêu mà anh chưa từng xứng đáng có. Và anh thề, dù phải trả giá bằng tất cả, anh cũng sẽ đưa sự thật ra ánh sáng, kể cả sự thật cuối cùng, về thân thế thật của chính anh mà anh chưa bao giờ được biết. Sau cái đêm nhận được thư của mẹ, Lục Gia Khải gần như biến mất khỏi thế giới tài chính. Hắn không xuất hiện trong bất kỳ hội nghị lớn nhỏ nào, cũng không trả lời truyền thông hay hội đồng cổ đông. Người ta đồn rằng hắn bị bệnh nặng hoặc đã bị lật đổ bởi chính gia tộc. Nhưng không ai ngờ được, trong suốt 10 ngày im lặng đó, hắn đang bí mật khai quật ngọn nguồn gốc rễ mọi thứ, từ cái chết của mẹ đẻ hắn, đến sự sụp đổ kỳ lạ của công ty mẹ Trần Thị năm xưa, và đặc biệt là cái tên luôn được giữ kín trong những bức ảnh gia đình cũ, ông nội của hắn, Lục Chấn Sơn, người từng nắm giữ vị trí cao nhất trong giới ngân hàng, và chính là kẻ đã ra tay đưa mẹ hắn vào trại tâm thần. Tất cả mọi việc đều được lên kịch bản từ 25 năm trước, khi Lục Minh, cha hắn, yêu một cô gái thường dân và quyết tâm cưới cô bất chấp sự phản đối của gia tộc. Nhưng vì tham vọng kế nghiệp, Lục Minh đã thỏa hiệp. Hắn đồng ý cưới Lý Nhã Phương làm chính thê để đổi lại ghế tổng giám đốc. Còn mẹ ruột của Lục Gia Khải, Lâm Hinh Nhi, bị lặng lẽ xóa sổ khỏi hồ sơ. Và chính đứa con của bà, tức hắn, cũng bị đánh tráo thành con nuôi hợp pháp trong sổ tộc họ Lục. Điều khiến hắn rùng mình hơn nữa chính là hắn không hề mang huyết thống họ Lục. Điều này khiến toàn bộ thế giới trong hắn sụp đổ. Hắn lục lại các hồ sơ ADN cũ, âm thầm gửi mẫu đi xét nghiệm lần nữa bằng kênh riêng, và khi kết quả trở lại, trong dòng tên cha ruột, một cái tên hiện ra khiến hắn chết lặng. Trần Dịch Quân, cựu chủ tịch tập đoàn Trần Thị, cha ruột của Trần Ái Tịch. Hắn không tin, không dám tin, nhưng mọi dữ liệu sinh học, đối chiếu gen đều trùng khớp hoàn toàn. Lục Gia Khải và Trần Ái Tịch, từ hai kẻ từng đính hôn đến thù hận, rồi chồng chéo yêu thương, giờ đây lại đứng trước một sự thật không thể nào dập tắt. Họ là con của hai người đàn bà, từng bị hủy hoại bởi cùng một gia tộc. Hắn lao vào tìm hiểu quá khứ giữa mẹ hắn và Trần Dịch Quân, và phát hiện ra rằng, năm xưa, khi Trần Thị sắp sụp đổ vì bị chơi xấu trong một thương vụ thâu tóm, chính Lâm Hinh Nhi, khi đó còn là giám đốc tài chính, đã âm thầm dùng danh nghĩa bạn học cũ đứng ra ký hợp đồng vay gấp cho Trần Dịch Quân. Cũng trong lúc ấy, bà mang thai, nhưng chưa kịp nói với ông thì tai họa ập đến. Lục Chấn Sơn phát hiện mọi việc và ép bà phải chọn, hoặc giữ con và biến mất mãi mãi, hoặc chấp nhận trở thành vợ phụ không danh phận, bị quản thúc suốt đời. Bà chọn con, và từ đó, Lục Gia Khải trở thành đứa con rơi trong một kịch bản tráo đổi độc ác mà không ai hay biết. Khi biết hết tất cả, Lục Gia Khải ngồi lặng trong phòng suốt 3 tiếng, không ăn, không ngủ, không nói gì. Đến khi đứng dậy, gương mặt hắn đã không còn cảm xúc, chỉ còn một quyết tâm duy nhất, dọn sạch ván cờ này bằng chính tay mình, không phải vì trả thù nữa, mà vì chuộc tội với mẹ hắn, với Ái Tịch, với chính mình. Hắn triệu tập luật sư riêng, gửi công văn tuyên bố rút khỏi toàn bộ cổ phần Lục Thị,
đồng thời yêu cầu mở cuộc kiểm toán độc lập với mục đích công khai mọi quỹ đen, hợp đồng mờ ám và hành vi thao túng tài chính từ đời ông nội đến cha hắn. Tin tức như một quả bom chấn động giới kinh doanh, cổ phiếu Lục thị lao dốc không phanh. Truyền thông đổ xô về trụ sở, nhưng không ai dám nói một lời, vì cùng lúc đó, Lục Gia Khải gửi toàn bộ tài liệu tới Ủy ban điều tra kinh tế và công khai trước công chúng. Tôi, Lục Gia Khải, từ bỏ thân phận con cháu họ Lục, hoàn toàn không có liên hệ huyết thống với gia tộc này. Tôi sẽ chịu hoàn toàn trách nhiệm pháp lý với tư cách người từng giữ chức điều hành. Nhưng đồng thời tôi yêu cầu truy tố mọi cá nhân liên quan đến việc hủy hoại mẹ tôi và thâu tóm phi pháp Trần Thị trong quá khứ. Bài đăng ấy chỉ trong 1 giờ đã đạt 20 triệu lượt tương tác, dư luận bùng nổ, các kênh truyền hình quốc gia vào cuộc, nhiều tên tuổi lớn trong giới tài chính lần lượt bị triệu tập. Nhưng điều quan trọng nhất vẫn chưa đến, Lục Gia Khải một lần nữa đứng trước cửa nhà Trần Ái Tịch, tay cầm kết quả xét nghiệm, không còn ngạo mạn, không còn u ám, mà chỉ có một câu hỏi đau lòng, em có từng nghĩ, có khi nào chúng ta là anh em cùng cha khác mẹ không? Trần Ái Tịch đứng như trời trồng, mặt trắng bệch, mắt dại đi, môi run rẩy. Anh nói gì vậy? Sao có thể, cha tôi chưa từng nói, anh cũng không biết cho đến hôm qua. Em nghĩ, mẹ em có biết không? Không thể nào, mẹ tôi mất khi tôi còn bé, cha chưa từng nhắc đến ai tên Lâm Hinh Nhi. Giữa hai người lúc ấy là một khoảng lặng chết chóc, chẳng ai dám bước tới, cũng không ai đủ can đảm rời đi, bởi vì nếu sự thật đó đúng, cả cảm xúc họ từng có dành cho nhau đều là tội lỗi, nhưng nếu sai, thì chính họ đang tự giết mình vì một cú lừa thế kỷ. Vài hôm sau, Ái Tịch quyết định đi tìm lại hồ sơ gốc của mẹ, lật lại từng trang, từng ghi chép, từng thư tay cũ. Cuối cùng, tại một góc mép cuốn nhật ký bạc màu, cô tìm được một đoạn chữ ngắn, gửi Dịch Quân, em không thể giữ con lại, nhưng nếu em vẫn còn sống sau ngày mai, em sẽ sinh nó ra và giấu kín thân phận. Em không muốn đứa trẻ sống giữa hai họ quyền lực, chỉ mong nó sống làm người lương thiện. Kèm theo đó là một ảnh siêu âm. Trên ảnh là dòng tên Lâm Hinh Nhi, mang thai tuần thứ 11. Ái Tịch lặng người. Cô vội gửi mẫu ADN riêng đối chiếu, lấy mẫu tóc từ bàn chải cũ của cha. 3 ngày sau, kết quả về, không có bất kỳ trùng khớp gen nào giữa cô và Lục Gia Khải. Họ không phải anh em. Cô ngã khuỵu xuống sàn, khóc òa như một đứa trẻ. Cảm ơn trời, tôi không sai khi yêu anh ấy. Cùng lúc đó, Lục Gia Khải nhận được một cuộc gọi từ viện điều dưỡng, bà Lâm muốn gặp anh. Hắn vội vã chạy đến. Bà nằm trên giường bệnh, ánh mắt yếu ớt nhưng thanh thản, con đã làm đúng, mẹ tự hào về con, giờ hãy sống cuộc đời con muốn. Đừng để tình yêu bị gánh nặng máu mủ làm hoen ố. Hắn nắm tay bà, đôi mắt rưng rưng, mẹ, con sẽ không bao giờ để mẹ phải chịu thiệt nữa. Con thề. Bà mỉm cười nhắm mắt như một linh hồn cuối cùng được siêu thoát. Buổi chiều hôm đó, Lục Gia Khải đến gặp Ái Tịch, đứng giữa khu vườn nhà cô, hắn đưa cho cô kết quả xét nghiệm. Cô nhìn hắn rất lâu, rồi lao tới ôm chầm lấy hắn, nghẹn ngào, chúng ta không có lỗi, không ai có lỗi cả. Chỉ là số phận quá tàn nhẫn, hắn ôm chặt cô vào lòng, anh sẽ không để số phận quyết định lần nữa. Ái Tịch, lấy anh đi. Ngày hôm đó, toàn thành phố như lặng lại trong một bầu không khí trang nghiêm kỳ lạ. Bởi hôn lễ giữa Lục Gia Khải và Trần Ái Tịch, hai cái tên vừa được báo chí đưa lên tiêu điểm suốt 3 tháng liên tiếp, sẽ diễn ra tại giáo đường cổ kính lâu đời nhất thủ đô, nơi từng chỉ tổ chức lễ cưới cho giới quý tộc đời trước. Khách mời không ai khác ngoài những nhân vật quyền lực nhất giới tài chính, chính trị và truyền thông. Không ít người từng ghét Lục Gia Khải, không ít người từng gièm pha Trần Ái Tịch, nhưng hôm nay, cả đều ngồi yên trên ghế, ngẩng đầu lặng thinh nhìn về phía cửa lễ đường, nơi nàng mặc chiếc váy cưới trắng ngà, thêu ren tinh xảo, từng bước đi uy nghi mà dịu dàng trong tiếng nhạc nhẹ nhàng của bản giao hưởng mùa xuân. Còn chàng đứng nơi cuối thảm đỏ, ánh mắt không rời khỏi cô lấy một giây. Tất cả thị phi, cay đắng, oan ức của hai người họ cuối cùng cũng dừng lại ở một cái nắm tay định mệnh trước sự chứng giám của Chúa, của luật pháp,
của thời gian. Lục Gia Khải, giọng vị linh mục vang lên giữa thánh đường cổ kính, con có đồng ý lấy Trần Ái Tịch làm vợ, yêu thương, che chở, chung thủy suốt đời, dù giàu sang hay nghèo khó, dù khỏe mạnh hay ốm đau. Hắn nhìn cô, ánh mắt đong đầy sự dịu dàng và chân thành chưa từng có, con đồng ý. Trần Ái Tịch, ông quay sang cô gái trẻ có đôi mắt long lanh ngấn nước, con có đồng ý lấy Lục Gia Khải làm chồng, tin tưởng, bên cạnh và đi đến cuối đời. Cô khẽ gật đầu, cười mà nước mắt chảy dài, con đồng ý. Vị linh mục đang chuẩn bị công bố lời chúc phúc, thì bất ngờ, cánh cửa giáo đường bật mở đánh rầm một tiếng chấn động, tất cả khách mời ngoái đầu lại, nhiều người há hốc miệng, vài người lẩm bẩm hoảng sợ, bởi người bước vào không ai khác, chính là Lý Nhã Phương, người phụ nữ từng đứng tên chủ tịch danh nghĩa của Lục thị suốt gần 3 thập kỷ, mẹ hợp pháp của Lục Gia Khải, và là kẻ vừa bị tòa án triệu tập điều tra về các cáo buộc gian lận tài chính và bức tử người khác. Bà mặc bộ sườn xám đen, tóc búi cao, tay cầm gậy ngọc, mắt nhìn thẳng về phía bục lễ đường, không hề chớp. Khoan, bà gằn từng tiếng khiến cả giáo đường im phăng phắc, hôn lễ này không thể diễn ra. Tiếng xì xào vang lên dữ dội, Lục Gia Khải siết chặt tay Ái Tịch, hắn bước xuống một bước chắn trước cô, giọng lạnh như băng, bà còn tư cách gì để đứng ở đây? Ta là mẹ con, bà nhấn mạnh, đôi mắt hằn tia máu, dù không sinh, nhưng nuôi con 20 mấy năm, ta không cho phép con lấy con gái của kẻ đã phá nát gia tộc họ Lục. Tiếng bà như một cái tát thẳng vào không khí, nhưng không ai lên tiếng bênh vực, bởi tất cả đã biết sự thật, Lục Gia Khải không mang họ Lục theo huyết thống, mà là con ruột của Lâm Hinh Nhi và Trần Dịch Quân. Hắn siết tay, giọng trầm xuống, bà sai rồi. Chính gia tộc họ Lục mới là kẻ hủy hoại tất cả. Còn Trần Ái Tịch, cô ấy là người đã kéo tôi khỏi vực thẳm, khỏi vòng xoáy báo thù, khỏi sự khát máu mà chính các người chồng vào tim tôi. Lý Nhã Phương cười khẩy, vậy con định để cả dòng họ Lục sụp đổ, chỉ để cưới một con bé từng bị từ hôn giữa lễ đường sao? Con có biết bao nhiêu người đang đợi con sa chân để đạp xuống không? Thì cứ để họ đạp. Giọng Lục Gia Khải vang lên, dứt khoát, dằn từng chữ, vì nếu tôi không sống là chính mình, thì sống để làm gì? Lý Nhã Phương đứng bất động trong một thoáng, rồi dần dần hạ tay cầm gậy xuống. Gương mặt bà dần biến sắc, từ lạnh lùng sang trống rỗng, rồi bà khẽ gật đầu như thể đã chấp nhận, quay người rời khỏi lễ đường trong ánh mắt ngỡ ngàng của mọi người. Linh mục nhìn theo, rồi nghiêng đầu về cặp đôi trước mặt, chúng ta, tiếp tục chứ. Lục Gia Khải và Trần Ái Tịch nắm tay nhau, lần nữa quay mặt về phía linh mục, và lần này, khi lời chúc phúc được ban xuống, không còn gì có thể ngăn cản. Sau lễ cưới, tại buổi tiệc riêng trong biệt thự nhà Trần gia, nơi Ái Tịch từng bị đuổi đi như một kẻ không danh phận, nay đã được trang hoàng rực rỡ đèn lồng và hoa tươi. Một vị khách đặc biệt xuất hiện, Trần Dịch Quân, cha ruột của cả hai người, nhưng cũng là người từng từ chối sự thật vì sợ scandal năm xưa bị phơi bày. Ông đứng trước mặt họ, gương mặt già nua, nhưng ánh mắt sáng quắc, giọng nghẹn ngào, cha xin lỗi, đã quá muộn để làm lại. Nhưng nếu hai đứa cho phép, cha muốn nhận lại cả hai, không vì danh phận, chỉ vì cha đã nợ các con một đời. Trần Ái Tịch gật đầu đầu tiên, rồi quay sang nhìn Lục Gia Khải, hắn im lặng rất lâu, sau đó bước tới ôm lấy ông, cha, chỉ cần không bỏ rơi mẹ con thêm lần nào nữa. Kết thúc buổi tiệc, khi khách khứa đã về gần hết, trời bất chợt đổ mưa nhẹ, Ái Tịch và Gia Khải ngồi bên thềm biệt thự, tay cầm 2 ly rượu vang, nhìn ra vườn hoa đang lấp lánh dưới ánh đèn vàng. Cô tựa đầu lên vai hắn, khẽ hỏi, anh có hối hận không? Hối hận gì cơ? Hủy hôn em giữa lễ đường năm ấy. Hắn cười khẽ, tay siết chặt vai cô, hối hận suốt 3 năm, nhưng cảm ơn vì em quay lại. Không là cảm ơn vì 3 tiếng sau, anh đã biết em là ai. Cả hai nhìn nhau, không cần thêm một lời nào nữa. Mưa vẫn rơi, nhẹ như một điệu nhạc kết thúc bản tình ca đã kéo dài quá lâu, mà giờ đây chỉ còn lại vị ngọt của sự tha thứ, đoàn tụ và một lời hứa, lần này là mãi mãi. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe.